chào mừng tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh Vịt Con Film. Đây là hành trình đầu tiên đánh dấu mà Vịt làm YouTube, cho nên là Vịt sẽ tổng hợp toàn bộ những cái video hành trình lần này thành một cái video duy nhất để mọi người có thể theo dõi dễ dàng hơn nha. Lần đầu làm YouTube thì cũng không có tránh khỏi những cái thiếu sót, cho nên lần này Vịt đã chỉnh sửa vào hoàn thiện hơn để mọi người có thể theo dõi và có những cái trải nghiệm tốt hơn. Và bây giờ mời mọi người cùng theo dõi hành trình Hà Giang tất tần tật này, từ những cái cung đường hùng vĩ, những bản làng bình yên cho đến những khoảnh khắc đáng nhớ nhất trong suốt chuyến đi lần này. Trời, bây giờ nhắc lại vẫn còn lưu luyến á. Chúc mọi người có một phút giây thật là thư giãn, và bây giờ mời mọi người cùng bắt đầu hành trình cùng với Vịt nha. Hello, chào buổi sáng tất cả mọi người, lại là mình là Vịt đây. Và sau một ngày dịu dàng ở Hà Nội thì hôm nay mình chính thức có mặt tại Hà Giang. Đây mình đang đứng tại cột mốc số 0 tại Hà Giang. Đây cũng là điểm bắt đầu đi qua những đoạn đường như là Yên Minh, Đồng Văn, Mã Pí Lèng, Nguyễn Bạ. Đây là địa điểm trung tâm của Hà Giang. Mọi người đang đứng ở đây xếp hàng. Buổi sáng ở đây mọi người xếp hàng đông lắm, xếp hàng để chụp hình cái cột mốc đó mọi người. Ở đây check in. Các bạn thấy cái cột đó không? Các bạn thấy cái cột đó không, là mọi người đứng xếp hàng để chụp hình đó. Chắc là mình cũng phải đi xếp hàng để chụp hình. Nếu như mà đi Hà Giang rồi mà chưa check in cái chỗ này thì coi như là chưa đến Hà Giang nha. Có một cái sự thật thú vị là ở đây có đến tận 2 cái cột mốc lận. Một cột mốc nhỏ nguyên bản nằm sát bên rìa đường, với lại một cái cột mốc bằng đá nguyên khối được xây dựng khang trang hơn ở bên trong khuôn viên công viên để du khách có thể chụp ảnh an toàn nè. Đây được coi là vạch xuất phát tinh thần và cũng là một cái địa điểm để chứng nhận chụp ảnh ở đây như một lời thông báo chính thức rằng tụi mình đã đặt chân đến mảnh đất địa đầu tổ quốc Hà Giang và đã sẵn sàng cho những con đèo dốc hiểm trở, cho hành trình khám phá cao nguyên đá Đồng Văn. Và mời mọi người xem tiếp để tìm hiểu thêm về nơi đây nha. Ở đây có mấy chị, mấy anh bán khăn hết. Quán em thích màu gì em chọn đi. Màu hồng với chị, lấy cho em màu hồng. Dạ, có gì vậy chị? Cái này 50 em. Cái này mấy cái? Hồng này hay hồng này đấy em? Để con xem. Hồng đó hả? Đây nhá, hồng này nha. Đây hồng này này. Dạ hồng đó đi, Hồng này nó mát hơn. Quàng luôn. Dạ chưa thôi. Em cầm đi ạ? Dạ em cầm đi. Dạ. Được cái khăn 50 xu. Ở đây thì mọi người có thể đi mua kem cột mốc ăn cũng rất là nổi tiếng. Bây giờ mình sẽ đi mua kem cột mốc nha mọi người, ở sát bên luôn. Em lấy sổ kèm đây luôn. Dạ em lấy kem với sổ luôn. Bà lấy sổ lấy 1 quyển hay 2 quyển? Dạ 1 quyển thôi. Bà chụp lại cho mình cái này nhé. Cái này là vị trí của các điểm đóng dấu. Tiếp theo, tất Dạ. cả dấu hoàn toàn vị trí mà. Kem mình có khoai môn, dâu, sô cô la, cốm và ngô, mình có khác mỗi trên. Mình đóng dấu ở điểm đầu tiên cho bạn luôn nhé. Dạ. Còn cái này gì? Một cái khoai môn với lại một cái hai cái này đi, chọn hai cái này được không? Là chọn hình ăn hả, chứ không phải chọn vị hả? Chọn hình trước đi xong chọn vị. Món nào của mình cũng có nhiều vị. Chị chọn hình đi. Tao thấy hai cái này. Hai cái này mà. Cái này có cột mốc mà. Cái này đi. Cái này nhá. Dạ đúng rồi. Hay là cái này. Thôi cái này đi. Khoai môn với lại vani. Ok. Đó. Mình lấy cho 2 màu sáng nhất nhá. Dâu và cốm nhá. 2 màu như này nhá. Màu hồng và màu xanh. Dạ. Thì mình chỉ lấy cái lõi để chụp ảnh thôi. Dạ. Của em hết bao nhiêu vậy anh? Của mình hết 100 trò rồi. 2 kem 70, một sổ 30. Dạ. Ăn thử cái này chứ. Thơm béo béo mùi sữa. Mà thơm mùi dâu lắm kìa, không phải là mùi siro. Là dâu đi. Cắn thử miếng này đi. Chưa cắn. Không, cái này là lá dứa. Lá dứa hả? Để cắn thử nha. Có mùi giống lá dứa. Mùi xăm dứa sữa mọi người. Mà kem này mấy bạn nhìn kem, nhìn nó vừa xốp mà nó mềm, mà nó sao nó ngon lắm. Trời, lạnh, hồi nãy coi bao nhiêu độ? 22 độ hả? 22 độ vẫn chưa lạnh lắm. Ngồi ăn kem cột mốc ở cột mốc số 0 Hà Giang. Còn bằng. Finish. Ok, bây giờ tụi mình sẽ đi đến chỗ kế tiếp nha mọi người.
Vừa rời khỏi trung tâm một chút xíu thì tụi mình đã nhìn thấy xung quanh bây giờ chỉ toàn là núi non trùng trùng bao phủ. Bây giờ nhà cửa của người dân thì càng ngày càng hiện ra những ngôi nhà ở cách xa nhau, rồi những người ta đi phượt này, mọi người thấy không? Ở trên này á, thì mọi người á, người ta theo xu hướng á, là thuê xe máy đi phượt. Đây là đường đi vào bản làng Mái Rêu nè mọi người. Đường này á, thì vắng á, mà nhà dân á, thì cũng thưa nữa. Làng Mái Rêu Xà Phình á, thì thường mọi người sẽ làm nhà từ lát như thế này và ở trên mái sẽ phủ một lớp rêu dày. Nhưng mà dạo gần đây thì người dân người ta thay đổi mái rồi, mọi người thay đổi mái mới rồi, cho nên là cũng sẽ còn một số ít ngôi nhà có mái rêu dày như thế này thôi. Hiện tại thì tại vì lý do khí hậu lạnh nè, không khí ẩm nè và sương mù, cho nên là rêu á, nó sinh sôi và nó mọc đầy dãy những ngôi nhà, là tạo thành một cái nét đặc trưng ở nơi này. Và thêm đó, nếu như mà các bạn vào đây đúng lúc mà mùa ruộng bậc thang á, nó nở lúa ra thì nó sẽ đẹp hơn nữa. Lúc này mình đi thì nó đã thu hoạch rồi. Đường vào trong bản á, thì ô tô vào được nha mọi người. Ở trong đây chủ yếu là người dân người ta sinh sống, cho nên là mọi người vào đây á, thì nhớ giữ gìn vệ sinh và hạn chế làm ồn nha, hạn chế làm phiền tới mọi người nha. Theo mình vào bên trong để coi ở trong đây sẽ có cái gì nha mọi người. Mình đã bịa được cô này cô nấu cái gì á để mình đi lên mình hỏi. Mình nhiều chuyện. Đây, ở đây người ta cũng làm nhà sàn homestay hả? Ngồi ngay đó check in á. Mấy bạn chỉ cần chạy lên đây thôi, chạy lên đây là thấy cái chỗ nhà này nè. Lên là thấy cái nhà máy rêu liền, vô 7 là thấy cái nhà máy rêu liền. Các bạn nhìn phía bên tay trái là sẽ có cái chỗ để mà mình chụp hình. Ở đây là người ta mới thay cái máy mới cho nên là không thấy rêu nữa. Muốn lên trên đó làm phiền nhưng mà sợ người ta phiền là sao? Thôi chắc không dám hỏi đâu. Mình ban đầu mình lên đây mà mình đã nói là không được làm phiền. Vậy mà ý định của mình lại muốn làm phiền người khác. Sao con người vậy đâu mà xấu tính vậy? Ở đây nếu mà vô mùa ruộng bậc thang là đẹp lắm luôn á, nhưng mà mình đi không ngay mùa mọi người. Wow. Mọi người thấy con nhà rêu này, nhìn nó hoang sơ, nhìn nó nguyên bản. Mây trời. Đây là giữa hai ngọn núi, đây là mây này. Wow, nice. Ở đây thì cũng có khá nhiều chỗ để các bạn có thể chụp hình check in nữa. Giống như là cái khu vực này vừa có núi, vừa có mây, vừa có ruộng bậc thang, vừa có nhà cổ, mái rêu. Còn không thì các bạn xuống dưới đây cũng có một cái chỗ chụp hình đẹp nữa, chỉ cần thả ra là có hình đẹp. Nhưng mà nếu mà các bạn thích những cái không khí ở đây thì tốt nhất là nên canh vào mùa lúa á, mùa người ta trồng lúa á, sẽ đẹp hơn. Bây giờ mình đi hình như là cuối mùa người ta gặt lúa hết rồi. Từ đây á, mà đi xuống cái chỗ hồi nãy mình chỉ á, thì có cái chỗ á, để đứng á, để chụp hình đẹp lắm á mọi người. Tới cái đoạn này là bắt đầu đẹp rồi, thôi thì cho mình chèn một tí nhạc cho cảnh nó thêm đẹp nha. Đứng ở đây nhìn cảnh chiêu chiêu, không khí á, thì lạnh lạnh, cảm giác thoải mái quá ha mọi người. Như mình cũng đã nói á, thì mùa này á, người ta gặt lúa hết rồi, nên nó ruộng bậc thang ở đây á, nó bớt đẹp đi một chút xíu. Nếu mà các bạn thích á, ruộng bậc thang á, thì nên đi vào mùa tháng 9. Mùa lúa nó sẽ xanh, nó sẽ đẹp hơn nha. Tại vì á, mùa này của mình đi á, là gần Tết rồi, là sẽ có mùa khác đẹp nữa, cho nên là nó sẽ không ngay vào mùa ruộng bậc thang. Cũng hơi tiếc ha mọi người. Đi xuống dưới đây á, thì là nhà của người dân người ta sinh sống. Đây là một trong những số ít ngôi nhà còn tồn tại mái rêu. Vì dạo gần đây người dân người ta đã thay mái rồi mọi người. Nhà máy rêu á, nhìn đơn giản nhưng mà cũng lạ lạ vậy thôi. Nhưng mà mỗi mái nhà á, đều gắn với một gia đình, một thế hệ sinh ra và lớn lên ở đây. Ở đây không có quá nhiều dịch vụ du lịch đâu nha, nhưng đổi lại là một cảm giác rất yên bình và gần gũi. Tụi mình tranh thủ đi dạo một vòng trong bản, rồi sẽ tiếp tục di chuyển đến địa điểm tiếp theo. Giờ này á, thì mọi người ở đây á, đã tụ tập bắt đầu lại nấu bữa trưa với nhau nè. Mọi người nhìn thấy bếp lửa người ta nấu ở trong nhà, xong rồi nhìn không khí ở đây nó cứ bình yên mà nó vừa thân thuộc mà nó cũng vừa lạ lạ. Sao sao á, khó mà diễn tả ha.
Món ăn mà cầm nhầm Cầm nhầm. Ê cá. Đào này bị cháy lông. Ngủ ngay đống củi bị cháy lông. đi thôi. Ok, bye bye con. Đi nhá. Bye bye con. Wow. Vui nha. Đứng đây nhìn hết cảnh. Nhìn được góc như đây luôn nè. Trên đường đi lên cổng trời thì tụi mình ghé ngay đây là đỉnh dốc Bắc Xung. Đứng đây ngắm cảnh một chút xíu. Hồi nãy là mình chạy dưới á, xong rồi mình chạy lên đây. Wow. Đốt đây chụp đẹp nè. Có muốn chụp ở đây không? Me too. Ăn trước đi. Ừ, ăn trước đi. Quay tiếp nữa. Okay. Quái xế Hà Giang. Đây là đẹp quá hả? Có mấy cái đường chạy á. Ok, bây giờ tụi mình sẽ đi lên cổng trời Quảng Bạ nha mọi người. Đây nha. Ngọc nói là gì đi Ngọc? Cảm giác xe sẽ ra sao? Con say. Ở đây có gì quái xế. Tụi mình di chuyển từ đỉnh dốc Bắc Xum á đi lên cổng trời Quảng Bạ thì chỉ có 2 tới 3 cây thôi, gần xịt à. Nhưng mà đi đường đèo á thì hơi sợ một chút xíu, nhưng mà bù lại á thì cảnh mọi người thấy không, rất là đẹp luôn. Đây là cổng trời Quảng Bạ. Với độ cao hơn 1.500m, chúng ta có thể nhìn thấy từ đây với đoạn đường quanh co, những đoạn đèo xanh biếc, khung cảnh thật là thơ mộng phải không các bạn? Ngoài ra nơi này cũng là nơi lý tưởng để các bạn có thể chụp hình check-in nữa. Chỗ này các bạn chỉ cần thả ra là có hình đẹp rồi. Ok không? Lạnh. Ở đây thì các bạn có thể chụp hình cũng rất là đẹp, cũng có mấy góc chụp đẹp. Đây cũng là một góc. Và đứng đây các bạn chụp từ phía trên xuống nhìn cũng là một góc rất là đẹp. Trời lạnh quá ha. Cái bên chỗ này á, thì người ta bán cái đồ nướng á, trời lạnh lạnh á mà ăn đồ nướng nóng này lên á, ăn đã lắm á mọi người. Chỗ này á, người ta bật nhạc to quá cho nên là mọi người chịu khó nghe mình lồng tiếng vô nha. Ở đây họ có bán cơm lam nè, trứng gà nướng nè, rồi khoai lang mật nè, thịt xiên, rồi nhiều thứ quá trời luôn. Cho một cái trứng. Em hai trứng đi nghe. Ấm quá. Ai cầm ấm là cho ai đan được. Trời lạnh lạnh, ăn một vài cái trứng nóng vô, nó vừa ấm tai mà nó vừa ấm bụng nữa. Một quả trứng nóng nè, xong rồi chấm với muối tiêu, rồi bỏ vô miệng ăn, trời ơi nó đã. Nhưng mà cái đoạn này mình ăn nó hơi rớt một xíu. Ăn xong trứng rồi á thì tụi mình chuyển qua ăn khoai lang mật. Nhìn nó hấp dẫn quá cho nên là phải thử ăn một củ nhỏ trước. Nhưng mà á, ngon lắm nha mọi người. Nhìn mình bẻ ra á, bên trong á nó tứa ra vàng tươi luôn. Quá trời, ăn rất là ngọt luôn nha. Mà nó vừa thơm mùi khoai nướng nữa, rất là ngon. Lạnh chảy nước mũi. Đó, cái mũi cho. Mình đánh giá là trong cái chuyến đi này là cái khoai này là cái khoai ăn ngon nhất luôn á. Chịu lạnh kém. Em bướm cho. Ăn từ nãy tới bây giờ á là mấy quả trứng với lại khoai với lại hồng nữa, mà tổng cộng chỉ có 100.000 à các bạn, rẻ ha. Rồi bây giờ là tụi mình ăn xong rồi, chuẩn bị tiếp tục đi thôi nha. Cái đó là cái gì? Ồ, hoa tam giác mạch nè mọi người. Hoa tam giác mạch. Một cái vườn hoa nhỏ kế bên núi đôi, ở trước núi đôi. Đây là núi Đôi Cô Tiên. Tự nhiên nhìn ở đây có hai ngọn núi nhô lên mắc cười ha. Ngọc có xin vé gì không? Xin vé gì thì xin đi nha. Mình nghe nói ở đây có cái sự tích gì á,
Hồi xưa có một cái gì nàng tiên đi xuống đây yêu một chàng nông dân ở dưới đây rồi họ có con, nhưng mà nàng tiên bị phạm luật trời cho nên là không có ở lại nữa, nàng phải đi về lại trên trời và để lại hai quả đồi để có sữa nuôi con. Cái gì đó mình không biết, mình nghe phong phanh mình kể phân nửa thôi, phân nửa các bạn tự tìm hiểu cho tích chơi. Giỡn thôi mấy bạn, cái này là sự tích của người dân ở đây, người ta truyền tai nhau, người này với người khác, nhưng mà mình thấy nó cũng bình thường, kể cho nó vui vậy thôi, vừa kể vừa ngắm cảnh vừa quay phim vừa chiêu nó vật nè. Núi đồi Cô Tiên này thì cách trung tâm khoảng 50 km gì đó, và nơi này cũng là địa điểm cuối cùng trong ngày của tụi mình luôn. Sau này tụi mình sẽ quyết định ở ngay Quảng Bạ luôn nha, ở homestay ở đây luôn, cho nên là ngày mai mình cũng sẽ có những cái chuyến mà đi rất là nhiều nơi, có thể cũng sẽ mệt nhưng mà cũng có thể sẽ được chiêm ngưỡng những nơi đẹp nữa, cho nên là bây giờ tụi mình cũng sẽ chuẩn bị về homestay nghỉ ngơi ăn uống ở đó. Bây giờ mình đi luôn nha mọi người. Ở trong kìa. Ở trong thôi. Có cái công tắc ở đây. Wow. Đây là view của tụi mình tối nay nha mọi người. Đây có cửa sổ. Rồi, có cái cửa đó nè. Có cái tủ đồ nè. Mở ra. Wow. Wow. Sáng ở đây mà ngồi uống cà phê chill là cũng ok đấy. Cũng ok nha. View triệu đô. Ở dưới xuôi người ta gọi đây là view triệu đô. Ok, đi tắm. Đi tắm rồi, bây giờ mình đi tắm rồi 7 giờ mình đi ăn tối nha mọi người. Chào buổi tối mọi người. Bây giờ mình sẽ ra ngoài ăn tối. Trời lạnh quá. Kết thúc một ngày dài di chuyển và tham quan, tụi mình quyết định thưởng thức một trong những món đặc trưng ở Hà Giang, đó là lẩu gà đen nha mọi người. Gà đen ở đây là giống gà bản địa của người Mông, nó cũng tựa như là gà ác vậy đó, nhưng mà không phải gà ác đâu nha. Nước lẩu thì được nấu cùng với các loại rau rừng nè, lá gia vị và một chút mắc kén, nên là khi ăn vào vừa ấm bụng vừa có mùi vị rất riêng của vùng cao. Đây mình có khoai lang, thịt bò, gà đen và rau. Đây muối tiêu nhá, muối tiêu với nước mắm, nó tách nữa. Cái lẩu này ăn chắc phải 4-5 người á. Cả con gà xong rồi cả thịt bò này. Thịt bò này khoảng chừng 200-300 gram như thế. 200-300 gram. Tầm đó. Nhưng mà điểm đặc biệt ở đây á, thì mọi người có để ý là cái lẩu này á, mọi người ở đây á, ăn cùng với lại khoai lang nha. Khoai lang mà người ta bỏ vô lẩu luôn á. Còn rau với thịt bò thì ai ăn bao nhiêu á, thì trụng bao nhiêu. Ăn như vậy á, thì nó mới ngon nha mọi người. Bây giờ thì đậy nắp lại chờ nồi lẩu sôi thôi là có thể dùng được rồi. Bây giờ thì mời cả nhà mình cùng ăn tối với vịt nha. Bò cho hết một lúc là Không. chưa ạ. Mình tưởng bò chút một lúc tí ra nhắc. Gì? Ăn thử thịt bò nha. Ăn thử xem dai không? Không thay. Không. Uống nước à? Ok. Xong đậy vào bò. Thả luôn đi anh. Hơi vừa không phải mềm quá mà nó cũng không phải là da lắm, vừa ăn. Thèm chưa? Trời lạnh ăn đây đã. Ăn cái gì đã? Đi ăn được. Nước lẩu này kiểu người ta đã nấu hầm thịt sẵn rồi, xong rồi nhúng rau vào ăn, cái nước rau nó ra nó mé là thành. Nhiều quá. Hả? Nhiều quá. Nhưng quá cô lên. Anh cũng biết đây. Có tội đấy. Là cô. Đang cố. Cô lên. Đem xong trắng miệng. Cô lên. Không ăn là có tội với những người sản xuất ra nó đấy. Mai có mì tôm mà không có miếng có bụng kìa. Đó. Ngon. Rồi ở đây ăn tối một lúc thì bây giờ đã no nê rồi mọi người. Bây giờ mình chuyển qua ăn tráng miệng nha. Ngày hôm nay thì tụi mình ở đây á, giá phòng ở đây á là 600.000 cho một đêm. Còn cái bữa tối ngày hôm nay của tụi mình á thì là 700. Nhưng mà quá trời đồ ăn luôn. Tụi mình ăn no nhưng mà cũng không hết nữa. Bây giờ chắc tụi mình sẽ di chuyển về phòng và nghỉ ngơi, lấy lại năng lượng cho chuyến đi ngày mai nha.
Buổi sáng của mình nè mọi người. Sau một đêm ngủ lấy lại năng lượng thì bây giờ tụi mình chuẩn bị đi tiếp. Nhưng mà trước khi đi là phải làm no cái bụng trước nha mấy bạn. Bây giờ tụi mình cũng sẽ gom đồ chuẩn bị trả homestay và đi ăn sáng. Hôm nay chắc là mình ăn phở tráng kìm nha mọi người, phở tráng kìm Hà Giang. Chuẩn bị đi nha. Sương mù không thấy núi là sao mà sương mù như che hết luôn. Nhìn ảo diệu ha. Ngọc mê cảnh rồi, mê cảnh rồi. Nếu mọi người thấy không, xung quanh là đẹp, là đèo, là núi, nhấp nhô tới nơi tới nơi rồi mọi người ơi. Ngày hôm qua tụi mình thì ở homestay ở trên núi á, thì sáng nay tụi mình đi xuống núi để ghé cái quán phở tráng kìm này nè. Đường đi á, thì tầm 10 phút thôi. Món ăn này là một trong những món ăn đặc biệt nhất ở Hà Giang. Hôm qua á, thì tụi mình đã đi ăn phở ngô rồi đúng không? Nhưng mà đây mới chính là phở gốc nha mọi người. Phở ngô á, thì được biến tấu á, từ phở tráng kìm mà ra. Cũng tương tự như là cách tráng phở ngô, nhưng mà ở đây họ sử dụng một cái loại bột khác. Cách tráng thì nó cũng tương tự thôi. Bột thì được tráng mỏng ở trên nồi hơi, xong rồi đợi nó chín rồi mình dùng cái cây mà tròn tròn á. Nhưng mà người quấn thì cũng phải có kỹ thuật nữa, tại vì cái này không có được làm rách đâu, làm rách thì nó không còn đẹp nữa. Cô ở đây lấy một miếng bột xong rồi tráng trên cái nồi hơi, xong rồi đậy nắp lại đợi cho nó chín. Thì cái tay này cô đã làm sẵn một cái bánh rồi. Bây giờ cô sẽ đợi cái bánh này nó nguội đi, rồi gấp nó lại như thế này nè. Xong rồi cô sẽ chuyển qua bên đây, để trên một cái tấm thớt. Rồi cô sẽ xắt cái bánh phở này ra bằng tay. Đó, cô xắt rất là đều tay luôn nha. Xắt xong thì cô sẽ để nó riêng ra một cái rổ. Xong rồi khi nào mà có người lại ăn thì cô sẽ lấy cái đó ra bán. Ở đây thì phở này được ăn kèm với thịt gà bản, được cắt nhỏ nhỏ ra như thế này. Còn quay qua bên đây thì chị này chị đang trụng phở nè mọi người. Mỗi người thì chia nhau ra làm mỗi người một khâu. Sau khi mà đã trụng phở rồi thì mình cho thêm gà nè, thêm hành lá nè. Và bây giờ thì chan cái nước dùng vô là thành một cái tô phở hoàn thành rồi đó mọi người. Cái bánh này nó dài mà, nó sợ phở. Nó cũng như nó to to. Phở là tự đũa. Để coi cái miếng thịt gà. Cho phở nhiều quá ăn thế luôn mọi người. Để mình ở trên núi kia mình đi xuống đây mình đi ăn. Đây là mình vòng xung quanh. Bạn ở dưới đây thì người ta bán đồ nhiều hơn, chứ ở trên kia người ta ở nhà mỗi người mỗi xe, mọi người ở trên đấy người yêu người ta làm homestay này kia. Tụi mình bữa sáng của tụi mình hết 50.000 một tô. Nó cũng xem như giá ở thành phố. Ok, let's go. Mấy giờ thông anh ơi? Bây giờ tặng ai à? Ôi dồi ôi. Chờ tới đấy, cả tháng đấy rồi. Đi được vòng rồi. Rồi xong luôn. Ngày hôm nay thì có mấy điểm tụi mình muốn tới, nhưng mà hiện tại người ta đang làm đường rồi, cho nên là tụi mình đi lên đó không được, phải đi đường vòng thôi các bạn. Nhưng mà bù đắp lại thì mình đi cái đường vòng này thì nó có một cái con suối chảy dài dọc bên đường, rất là đẹp. Thôi thì mình ngắm cảnh đỡ hen. Cái chỗ mà cây thông cô đơn bữa nay người ta làm đường rồi không có lên được mọi người ơi. Cây thông yên minh không biết có gì. Sao mà đi lên thấy trao trao vậy ta? Luyện cơ chân. Hồi nãy cái đường kia không đi đường, mình phải đi đường vòng lên. Đi đường vòng thì nó xa hơn, nhưng mà ghé được chỗ này cây thông yên minh. Người ta nghĩ mệt đấy. Ở đây người ta có mấy cái nhà này chắc là homestay á. Giống Đà Lạt anh nhỉ. Bên đây giống như không? Giống cái đường mà hồi đợt đi qua bên cây thông cô đơn á. Nó
Ở đây á, thường những cái khách du lịch mà nước ngoài á, về đây không biết chạy xe máy á, thì người ta hay book những cái dịch vụ như là thuê hướng dẫn viên, xong rồi kim tài xế chở họ bằng xe máy để họ có thể cảm nhận được cảm giác ngồi xe máy nè, xong rồi đi phượt xung quanh Hà Giang. Rất là nhiều cái dịch vụ này luôn nha. Đa số á, mình đi đây đó mình thấy rất là nhiều người thuê. Đi đâu không? Nhưng mà ở đây dễ thương nha, mọi chỗ thấy là treo cờ Việt Nam. Cờ được thứ. Có muốn lên không? Nhìn thấy ghê ghê. Đi thử. Học sợ độ cao không? Không, nhưng mà mặt không. Mọi người thấy không? Thấy nguyên cái đường cong luôn nè. Xe ô tô, xe tải chạy rồi các thứ. Lên đây là ngắm được cảnh cái đoạn đường này luôn. Nhưng mà cẩn thận. Thôi chắc mình đi xuống. Ở đâu cũng thấy treo cờ Việt Nam có dễ thương không? Đây. Ở dưới đây là gì đây? Ở dưới đây cũng có đường. Có đường, có nhà. Không biết mọi người thấy không? Ở xa xa đằng kia. Đằng đấy đấy. Có nhà. Khu vực này á, thì chủ yếu là rừng thông. Mọi người có thể chụp hình ở đây cũng rất là đẹp. Nếu mà mọi người có playcam thì nó sẽ đẹp hơn nữa. Bây giờ tụi mình sẽ quay một chút xíu và mời mọi người cùng chiêm ngưỡng thành quả của mình nha. Người ta luôn hay tìm một chốn bình yên, nhưng có khi bình yên không phải là một nơi nào đó, mà là khoảnh khắc mình thôi chạy trốn. Là lúc mình dám dừng lại giữa những ngày cứ mãi miết đi thật nhanh, không cần phải đi đâu xa, chỉ cần đủ chậm để nghe được chính mình. Giữa rừng thông yên minh, mọi thứ dường như lắng lại, gió bay ngang qua rất khẽ và những điều nặng lòng cũng nhẹ hơn một chút. Có những câu hỏi không cần phải trả lời, có những đoạn đường không cần phải vội, chỉ cần mình còn cảm nhận được là đủ để bước tiếp. Rồi tụi mình cũng lại tiếp tục hành trình, không phải về để tìm thấy tất cả, mà vì hiểu rằng ở mỗi nơi mình đi qua đều để lại một phần rất nhỏ của bình yên. Tiếp tục hành trình của ngày hôm nay thì tụi mình bắt đầu di chuyển từ cây thông Yên Minh đi lên dốc Thẩm Mã. Đường đi chỉ tầm 30 phút thôi mọi người. Mình ghé qua dốc Thẩm Mã trước nha mọi người. Ok, tới nơi. Có xe không? Ở đây có mấy bạn phượt nè. Nhìn cảnh ở ngoài sau lưng mình nè mấy bạn. Toàn là núi non không, nhìn nó hùng vĩ. Nó đẹp. Nhưng mà quấn khăn giùm ơi. Quán đầu ạ. Quấn thử xem đẹp không? Cũng xinh mà. Ở đây, ở dốc Thẩm Mã thì có chỗ cho mấy bạn đóng mọc vô sữa nữa ấy. Bây giờ tiếp chắc là đi lực lượng. Mua quà luôn đi. Mua gì? Mua con gì? Mua con ngựa đi. Nữa hả? Có một. Con ngựa. Rồi đây là con khủng long này. Con trâu với con voi nữa. Có con trâu, con ngựa. Đủ thứ luôn, con thỏ nè. Chọn một con ngựa. Con nào cũng đẹp á. Chị ơi. Con này bao nhiêu tiền hả? Con này 100 cô ạ. 100.000 à? Lấy mình con này nhé. Có cái túi cho mình xin. Cái này lông trâu thiệt gì vậy? Không, vải. Nhìn giống quá à. Sao mà lông thiệt? Người ta làm thủ công hả? Để mình gửi à.
Giờ này là giờ trưa rồi mà mọi người ở đây hát karaoke á lớn lắm, cho nên là mọi người nghe mình lồng tiếng đỡ nha. Nếu mà mấy bạn đi vô á, thì ngay ngoài trước người ta đã bán những cái đồ lưu niệm, rồi áo khoác để chụp ảnh này kia các thứ, móc khóa nè. Rồi ở đây họ có mấy cái quầy mà bán mấy cái xiên nướng á mọi người. Giống như là ngày hôm qua mình đã ăn thì có cơm lam, thịt xiên, rồi thịt trâu nè, rồi trứng gà nè. Ở đây có vài quầy, hầu như là ở đâu ở trên Hà Giang là cũng sẽ có vài quầy bán đồ nướng nha. Mình đi lên đây một chút xíu á, thì nhìn bên tay trái thì sẽ thấy một cái thung lũng và sẽ thấy những bé gái đeo rổ hoa ở ngoài sau lưng nè. Hoa của các bé thì thường mọc quanh bản nè, đa số ở đây thì có hoa cải nè, hoa tanh giác mạch nè, tới mùa thì cũng sẽ có hoa mận nữa. Các bé này á, thì mỗi ngày đeo rổ hoa đi đến đây, xong rồi bán hoa nè, hoặc là cho thuê vòng hoa để mọi người có thể chụp hình với vòng hoa và chụp hình chung với các bé nữa. Nhưng mà chụp hình với các bé thì mọi người á, có cho tiền các bé thì nên cho vừa phải thôi nha, tại vì cho nhiều quá thì các bé sẽ nghỉ học á. Rồi mấy chị quay qua bên này thì thấy mấy bạn đang đứng chơi đá cầu nhìn vui ha, nhưng mà mình không có biết chơi. Dạ, ở phía bên này là cái góc view toàn cảnh để nhìn ngắm dốc Thẩm Mã luôn đó mọi người. Ở phía bên này mà mọi người chụp hình từ cái góc trên nhìn xuống hay là quay từ cái góc livecam nhìn xuống thì nó sẽ rất là đẹp luôn đó. Không thì mọi người có thể ngồi ở trên cái phiến đá kế bên, chụp cái góc này nhìn qua phía bên kia nó cũng rất là đẹp đó mọi người. Còn đây ạ. Tết tóc hả? Không, tóc chị không tết, nhưng mà vòng hoa này các em bán bao nhiêu ấy? Trăm nhiêu là bao nhiêu? Chị bán đây ra nha, xong rồi em Gì à? Lấy tay chào đấy. Ok, cứ lấy chào đây. Lại đoạn nữa đi. Lại lần nữa nhá. Vẫy tay chào đây. Một cái vẫy tay cũng là một lời chào thân thương mà mình muốn gửi đến mảnh đất Hà Giang này. Từ góc nhìn này xuống thì đoạn đường Thẩm Mã giống như là một bức tranh rất là đẹp. Khúc này hầu như thì ai đi Hà Giang rồi cũng dừng lại một chút. Ở đây người già, người trẻ, người lớn, người bé tụ tập lại với nhau. Những người mẹ, người chị điệu con em mình sau lưng. Có người thì cho quà, còn có người thì cho bánh. Tụi mình di chuyển vào bên trong một chút xíu thì sẽ thấy một cái chỗ để cho đứng chụp hình rất là đẹp luôn đó mọi người. Chỗ này á, nếu như mà đoàn của người ta đi đông thì sẽ phải đứng xếp hàng á. Đi xuống ở dưới cái góc này, quay máy quay lên thì nó cũng sẽ có một cái góc rất là đẹp. Còn không thì các bạn sẽ đi đứng xéo ở phía bên này qua, nhìn không khí, nhìn cảnh này kia, toàn diện nó rất là chill. Đứng đây chill chill một chút xíu, không khí thì dễ thở. Rồi nhìn xuống dưới này thì bây giờ mấy đứa nhỏ bây giờ nó cũng về bớt rồi đó mọi người. Đi xuống dưới đây nguyên con đường quanh co luôn các bạn thấy không? Ok, đi lên đây mình đóng mọc cái đã. Đóng mọc cái gì? Hello. Có ai đây không? Hôm nay mình chơi đóng không ạ? Vâng ạ. Để em đóng mọc cái đã. À, tự đóng mọc ở đấy nè. Bên nào? Bên hướng bên nào? Kế bên nè. Đâu? Ở Hà Giang. Chạy tôi. Sorry. Hướng bên nào? Mỗi chèn một dấu hay là một? Không, nguyên đây là nhiều dấu luôn. Ủa? Cái mọc đâu? Anh xuống mà. Anh xuống hả? Đâu có thấy cái mọc không? Ủa, thấy chưa? Đấy rồi, nhưng mà sao nó mờ đấy?
đóng mạnh chứ. Em đóng nó bị mờ rồi, bị fail rồi, lại. Thôi bỏ chàng này đi. Được có thôi. Nháp đi, nháp đi. Cái chàng này nè. Rồi, đóng xuống. Ok. Đâu đâu đây. Oh my god. Cái này nhìn nó nhỏ hơn luôn á. Rồi. Sao lên tay bé nhìn rõ nhờ? Rõ hơn. Giống heo á. Giống Để nó khô đã không cần thì cáo đấy. cà phê sữa với lại một trà dâu tằm. Đây, em gửi. Ok. Cuối cùng mình đã đóng mọc xong nha mọi người. Nãy đóng hơi lỗi. Cất vào đi. Ô, mấy bạn này dễ thương ghê nè. Nice. Thiệt rất là ghét uống cái ống hút này luôn á. Cách duy nhất. A few moments later. Trứng, thịt bò xào, rau. Ăn trưa đi mọi người. Cái muỗng này bự quá à. Cái này cái bán sữa cơ. Nè. Đầu bèo. Con heo. Cơm đi, nhà cơm nha. Mời anh nha. Mời cả nhà ăn cơm. Bắp cải cuốn chấm với cà trứng. Mời mọi người ăn cơm. Lúc đầu mình tưởng là đến đây là đồ ăn nó sẽ lạc nhưng mà không nha. Vừa ăn cái bắp cải cuốn là nêm vừa luôn, khỏi cần chấm nước tương. Ăn cưa xong rồi. Bây giờ rồi tụi mình sẽ đi tiếp nha mọi người. Ok. Trình hôm nay của tụi mình thì nó cũng hơi dày, chứ chủ yếu là mình đi ngang đường nào thì mình sẽ dừng lại tham quan ngắm cảnh một chút xíu để cho mọi người có thể thấy và có thể chọn lọc được chỗ nào nên đi hoặc là chỗ nào không nên đi ở đây. Từ phố Cáo chạy lên một tí là mình sẽ gặp dốc Chính Thanh. Chỗ này chụp hình check in cũng đẹp lắm mọi người. Thị sĩ thu nhỏ. Liệt sĩ thu nhỏ Hà Giang. Với lại quay cái trên cái gì mà Đà Lạt ngoảnh đầu lại đó. Ồ, Hồng Kông quay trên Hồng Kông nè. đây thấp quá quay không rõ. Từ ở góc này nhìn xuống các bạn sẽ thấy một con đường quanh co, một dãy nhà bao quanh là núi đồi. Người ta gọi ở đây là dốc Chính Thanh, hay còn được gọi là Thụy Sĩ của Hà Giang đó mọi người. Nhìn từ phía góc độ này thì mọi người có thể thấy là một cái cảnh, có một cái con đường hình xích sắt bao phủ là núi, hai bên dãy dọc đường là nhà của người dân người ta ở, giống như là một bức tranh ở Thụy Sĩ rất là đẹp. Ở khu vực này thì mọi người cũng có thể tạo ra những tấm ảnh thiệt là đẹp, nhìn từ góc độ trên nhìn xuống. Nhưng mà ở khu vực này á, là sát bên đường cho nên là mọi người chụp hình á, thì nhớ cẩn thận nha. Ngôi nhà này nằm giữa thung lũng Sủng Lè và đã có hơn 100 năm tuổi. Trải qua nhiều thế hệ sinh sống và đến nay vẫn giữ gần như nguyên vẹn nét kiến trúc ban đầu. Nếu mà bạn thích những khung hình mộc mạc mang chút hoài niệm của vùng cao thì nơi này là một nơi rất đáng để dừng lại nha. Khi mà mới bước vào đây thì mọi người có thể thấy là ở ngoài trước họ trưng bày rất là nhiều quần áo của các dân tộc khác nhau. Ở đây thì họ thường cho thuê những cái quần áo này và cho thuê phụ kiện nè, make up đồ các thứ để các bạn có thể trải nghiệm mặc đồ dân tộc, có thể chụp hình check in cũng rất là ok. Mọi người thì thường thuê đồ để chụp hình ở trên đây cũng rất là nhiều và đồ dân tộc ở đây thì cũng rất là đẹp. Kế bên đây là một cái chỗ thu vé để mọi người đi vào trong. 2 người ạ. 20.000.
Vé vào cổng ở đây là 10.000 cho một người, 2 người là 20.000. Ở phía bên trong này thì cũng là một cái dãy người ta cho thuê đồ và bán áo choàng đủ thứ. Và đây chính là nhà của Pao, bối cảnh chính trong bộ phim Chuyện của Pao rất nổi tiếng, được xây theo kiểu nhà trình tường của người Mông, với tường đất dày, mái ngói âm dương và sân rộng phía trước. Hiền vậy. Tụi mình vào phía bên trong này thì đã có một bé nhân viên ra tiếp đón rất là nhiệt tình với tụi mình, rất là dễ thương nha. Ngôi nhà nằm giữa thung lũng Sủng Là, nép mình giữa núi đá, bao quanh là những hàng rào đá mộc mạc. Mọi thứ ở đây không quá phô trương, chỉ lặng lẽ tồn tại cùng thời gian. Khi mà bước vào bên trong á, thì không gian trở nên rất là yên tĩnh. Ánh sáng dịu nhẹ len qua những ô cửa nhỏ, soi lên những bức tranh giản dị treo trên tường, ghi lại đời sống, con người và những câu chuyện xưa cũ của vùng cao. Không gian xung quanh thì rất yên bình, những góc nhỏ lên hình cũng rất đẹp. Nếu mà bạn yêu những khung hình mộc mạc mang chút hoài niệm của vùng cao thì nhà của Pao là một nơi không nên bỏ lỡ khi mà đến Hà Giang nha. Chào chú, đây là nhà của người dân, người ta vẫn còn sinh sống ở trong này á mọi người. Còn đây là mèn mén. Mèn mén á, không có ăn riêng mà thường ăn kèm với canh xương, thắng cố, thịt heo gác bếp hay là nước canh nóng để đỡ khô. Với người Mông á, thì mèn mén giống như là cơm hàng ngày, là món ăn gắn liền với cuộc sống lao động của vùng núi đá. Mèn mén đó mọi người. Lần đầu ăn mèn mén á, mình thấy nó hơi khô, nó không có đậm đà hay là nó ngon như cơm mình hay ăn. Nhưng mà á, ăn chậm lại một chút á, thì mình thấy nó cũng là lạ, nó cũng hay hay á mọi người. Lạ miệng. Tụi mình đi chơi dạo dạo ở trong này thì tiếp tục có một bạn nhân viên nữa cũng chào đón tụi mình rất là nhiệt tình nha. Thôi thì lâu lâu mới có duyên gặp nhau một lần, chào hỏi nhau một cái rồi tụi mình cũng tiếp tục xuất phát đến địa điểm kế tiếp. Nếu như mà các bạn cũng thích những lối kiến trúc cổ thì cũng không nên bỏ qua dinh thự Vua Mèo được, hay còn gọi là dinh thự họ Vương, nằm ở xã Xà Phình, huyện Đồng Văn. Dinh thự này thì được xây từ đầu thế kỷ 20, là nơi ở và làm việc của Vương Chính Đức, người được xem là thủ lĩnh của người Mông ngày xưa, nên là bà con hay gọi là Vua Mèo. Vé vào trong đây thì là 30.000 cho một người nha mọi người. Giữa cao nguyên đá Hà Giang có một nơi từng là trung tâm quyền lực của cả một vùng rộng lớn. Người ta gọi nơi này là dinh thự Vua Mèo. Dinh thự này thì gắn liền với dòng họ Vương, đứng đầu là Vương Chí Sình, người từng được xem là thủ lĩnh của cộng đồng người Mông ở vùng Đồng Văn, Xà Phình vào đầu thế kỷ 20. Công trình được xây dựng từ năm 1919 và mất gần 10 năm để hoàn thành. Thời điểm đó, đây không chỉ là một ngôi nhà mà là biểu tượng cho quyền lực, cho sự giàu có và cho vị thế của cả một dòng tộc. Dinh thự được xây dựng giữa thung lũng Xà Phình, tựa vào lưng núi, phía trước là không gian mở rộng, một vị trí vừa thuận lợi cho phòng thủ, vừa mang ý nghĩa phong thủy rất lớn theo quan niệm của người xưa. Toàn bộ khu dinh thự được bao bọc bởi những bức tường đá dày, cổng đá lớn và các dãy nhà xếp lớp bên trong. Kiến trúc ở đây là sự pha trộn đặc biệt giữa văn hóa của người Mông và ảnh hưởng của Trung Hoa và cả dấu ấn của phương Tây. Những hành lang dài, những cột gỗ lớn, nền đá mát lạnh ở dưới chân, mọi thứ không quá cầu kỳ nhưng toát lên cảm giác uy nghiêm và rất đổi nặng về lịch sử. Nơi đây từng là chốn sinh hoạt của cả một gia đình lớn, là nơi bàn chuyện quan trọng, là nơi tiếp đón khách khứa và cũng là nơi chứng kiến nhiều biến động của vùng cao nguyên đá trong suốt một quãng thời gian dài. Qua hơn một thế kỷ, dinh thự vẫn còn đó, không còn quyền lực, không còn sự huy hoàng như trước, chỉ còn lại những bức tường đá cũ, những mái ngói rêu phong và sự im lặng rất đặc trưng của thời gian.
dừng chân tại ở đây. Wow. Wow. Đẹp quá ơi. Ôi mẹ vào này là hơi số này cũng hơi kinh đấy. Vừa rào vào đấy. Qua ngày chứ mấy. Wow, cảnh đẹp lắm mọi người ơi. Nhìn. Oh my god. Nice. Ngọc có chụp hình không? Wow. Để mà nói á, là cái góc nhìn này á, là cái góc mà mình cảm thấy là đẹp nhất từ hôm bữa tới bây giờ mà khi mình ở Hà Giang đó mọi người. Mình đi đúng cái thời điểm mà nắng nó dịu, mà trời nó cũng đẹp, mà gió nó cũng mát nữa, rất là dễ chịu. Đứng ở đây chiêu chiêu một hồi thôi á là quên lối về luôn. Ngày hôm nay là tụi mình đi rất là nhiều nơi cho nên là tranh thủ đứng chụp hình một chút xíu rồi tiếp tục di chuyển nha mọi người. Ok, đi lẹ. Bây giờ là gần chiều rồi. Mình... đi mua áo nữa chứ. Mua áo về cho ba. Không chắc là ở đâu nó cũng sẽ bán cái này để bán rồi. Mua áo về cho ba. Hả? Đã lỡ hay cái gì? Cái này cũng dễ thương nè. Mua cho yêu à? Mua cho ba. Chị ơi, áo này bao tiền hả chị? Cái này là chị. Cái này cả bộ. Cả bộ á? Vâng. Không có bán áo lẻ à chị? Không ạ. Cả bộ này bao tiền á? 250. 250 à? Lấy em cái bộ này đi, nó có một size hả chị? Có mà chị lấy size nào? Size 60 mấy ký á. 60 mấy ký mà sao này bạn? 60 mấy ký thì lấy 3XL hay là nhỏ thôi. 2X? 2XL hay XL gì? 2X nhưng mà phải lấy cái màu này đúng không? Dạ cái màu đấy. Cái màu này ở dưới có không? Cuối cùng thì Vịt cũng đã chốt đơn được một bộ đồ thiệt là đẹp đem về cho cha mặc. Bộ đồ này á, thì chỉ có giá 250 thôi mọi người, mà mình thấy chất vải nó cũng dày, nó cũng rất là ok nha. 250 nha. Dạ, cũng cảm ơn. Đi dọc đường á, thì mình có thấy một cái cảnh nó rất là đẹp luôn á. Nó giống như là một cái cảnh là thị sĩ mà ở ngoài sau là mặt trời, ở ngoài trước là núi, ở ngoài trước nữa là dãy nhà, rồi ngoài trước nữa là một dãy sông. Rất là đẹp và rất là chill nha. Hello mọi người, mình đang có mặt tại làng Lô Lô Chảy. Làng Lô Lô Chảy là làng của người dân tộc Lô Lô, dân tộc ít người ở Hà Giang nha mọi người. Bây giờ tranh thủ á, trời nó còn sáng á, và còn sớm cho nên là mình sẽ hướng dẫn mọi người đi lên cái chỗ khu vực này chụp ảnh trước nha. Xong rồi mình sẽ từ từ mình sẽ đi xuống khám phá cái làng ở dưới. Ở đây thì có một cái góc chụp á, rất là nổi tiếng ở khu vực này nha mọi người. Từ khu vực đầu làng á, mấy bạn đi thẳng qua bên cạnh bên hông làng thì sẽ thấy một cái quán cà phê. Mọi người á chỉ cần mua cà phê xong rồi đi dọc theo cái đường đi lên là được, là sẽ được một cái góc chụp ảnh toàn bộ cái làng Lô Lô luôn. Từ phía trên nhìn xuống rất là đẹp. Đứng từ trên đây nhìn xuống á, thì các bạn sẽ thấy cả một ngôi làng nhỏ nằm gọn dưới núi đá. Đây á, được gọi là làng Lô Lô Chảy, nằm ngay dưới chân của cột cờ Lũng Cú. Lô Lô Chảy là một trong những ngôi làng cổ vẫn còn giữ được khá nhiều nét nguyên bản ở Hà Giang. Đi sâu vào bên trong làng á, là thấy rõ sự khác biệt liền. Những căn nhà nằm san sát nhau, quây quần lại. Ngày xưa là để tránh gió lạnh, tránh thú rừng và cũng để nương tựa nhau giữa vùng núi đá cao này. Nhà này ở đây á, thì chủ yếu là nhà trình tường nè, tường đất dày, mái ngói âm dương, xung quanh là những hàng rào đá xếp rất gọn. Đường làng nhỏ thôi nhưng sạch sẽ và yên tĩnh. Người dân ở đây thì chủ yếu là người Lô Lô, sinh sống lâu đời ở dưới chân cột cờ. Bây giờ có làng du lịch rồi, có khách tới lui, nhưng mà nhịp sống thì vẫn vậy, vẫn chậm rãi. Trong làng vẫn thấy cảnh phơi ngô trước sân, có nhà thì đang nhóm bếp lửa nè, trẻ con chơi trước hiên. Lâu lâu còn nghe tiếng nói chuyện vọng ra từ mấy khoảng sân nhỏ, rất đời thường và an yên. Cái này bánh chuối em làm chua nên mọi người có thích ăn đi. Bánh ngô bao nhiêu một cái? 10.000 một cái. Cho em 2 cái với. Tụi em bán là nhiêu? Đúng rồi. Có tiền đấy không? Đây. Ăn thử một miếng rồi. Bánh ngô.
Nhưng mà tao thấy thơm mùi kiểu khoai á. Kiểu khoai gì? Khoai lang á. Thêm bột. Giòn giòn. Ăn nè. Sao ạ? Bây giờ đi tiếp nha. Thì mình nói đi ra. Và ở đây mọi người cũng có thể đóng mộc vô sổ hộ chiếu nữa. Bây giờ mình sẽ đi ra ngoài lại ngay chỗ cà phê Cực Bắc. Trời tối rồi. Đây cà phê Cực Bắc. Từ ngoài làng thì mọi người đi vô trong một chút xíu, quẹo bên tay phải thì mọi người sẽ thấy một cái quán cà phê có tên là Cực Bắc. Thì trong đây có để một cái con dấu đóng mộc ở làng Lâu Lâu Chảy. Mọi người có thể vô đây đóng mộc vào sổ hộ chiếu của mọi người để lưu lại kỷ niệm của mọi người từng đặt chân tới đây nha. Và hôm nay thì đây là con dấu số 3 của mình đã in vào sổ rồi nha mọi người. Đóng ngược à? Ok, bây giờ mình đi nha mọi người. Hello mọi người, bây giờ mình đã đến nơi rồi. Đây là cột cờ quốc gia Lũng Cú. Để mà đi lên cột cờ này tụi mình sẽ đi 274 bậc thang. Đi lên trên đó. Sắp tới rồi, cố lên. Sắp tới rồi. Cố lên. Tới nơi rồi nè mọi người. Tối quá chả thấy gì. Chỗ mình đứng là hiện tại đang cao 1468 m so với mặt nước biển. Cái lá cờ đó các bạn thấy không? Nó là 54 mét vuông, tượng trưng cho 54 dân tộc ở Việt Nam. Đi xuống từ từ. Tối quá không thấy đường. Bữa nay mình đi hơi nhiều cho nên là về cũng hơi tối. Bây giờ tụi mình sẽ đi về homestay mới, đi tắm rửa. Trời ơi, bây giờ tắm nó lạnh teo luôn. Nhưng mà cũng phải tắm thôi. Tắm rửa xong rồi tụi mình đi ăn. Ngày hôm nay thì tụi mình đi quá trời nhiều điểm luôn. Tới cái chỗ này thì cũng đã muộn rồi cho nên là không có thấy gì hết trơn á mọi người. Mình lên đây thì cũng hơi trễ rồi á, cho nên là mình chỉ check in một chút xíu rồi nhìn ngắm cho biết cái cột cờ ở đây thôi. Rồi mình sẽ quay về khách sạn sớm. Tại ở đây là đường đèo đi buổi tối cũng sẽ rất là nguy hiểm nha. Thì em lên cao là không có ai trên này hết trơn á. Ngoài mình là ở bây giờ mình là đúng rồi, mình là làm chủ ở đây rồi. Mình cái gì khu tự trị ở đây. Ok, mình về homestay nha mọi người. Ví dụ mà cho anh đi đường này một mình anh có sợ không? Ở đây có gì mà sợ? Đường tối chả ai hết. Quen đường tối đi cần an toàn hơn ban ngày. Vậy á? Ban ngày nhìn vào cua các thứ này có chết được đâu. Người ta còn đêm thì tối không ánh đèn đường, người ta nhìn thấy đèn nhau, người ta biết xe, người ta biết chạy đâu từ đầu. Ban ngày người ta chém cua lung tung hỏi đâu. Rồi. Ây da. Có ai ở đây không? Tôi cô đơn quá. Tôi cô đơn quá. Wow. Để ấm nè. Mọi người, để đâu đây? Sao cái quần, dạ cái quần không khô. Dạ cái quần nó không có khô. Wow. Anh ơi, em ở đây nè. Ống quá mọi người. Ống quá. Ngọc sưởi không? Sưởi. Ở đâu vậy em kéo vào? Đằng sau quá.
Nhìn cây chổi này lạ ha. Mà Ô, nhiều đồ thế. Đi 5 ngày mà anh. Ôi, mình thật sự không hiểu á là tụi mình đi đem nhiều hành lý vậy có làm cho chủ homestay khó chịu không, nhưng mà mọi người thấy đó, ảnh không có dễ chịu khi mà tụi mình đem nhiều đồ như vậy. Mình thấy nó cũng vô lý á mọi người. Đồ đông con gái không mà kêu chạy nhiều. Em cảm ơn nha. Bây giờ đi ăn rồi. Em hả? Bây giờ chuẩn bị 8 giờ mình gặp. 8 giờ nhé. Ok. Ok, chuẩn bị tắm rửa xong, bây giờ tụi mình đi ra phố cổ ở Đồng Văn ăn tối. Đi đi đi. Xong. Hả? Anh ở đây mà. Hỏi chìa khóa phòng ở đâu á anh? Trên ba thì có vào, không vào. Không. Em xuống hỏi lễ tân. Anh ơi, có ai ở đây không ạ? Anh ơi. Đâu rồi nhờ? Khóa phòng anh ấy đâu rồi? Kêu không ai trả lời hết em không biết luôn. Thật chứ. Bây giờ đưa phòng mà không đưa chìa khóa phòng rồi sao về? Rồi sao đóng cửa? Ok, cuối cùng tụi mình cũng quyết định vác cái ba lô theo. Bây giờ tụi mình sẽ đi bộ ra phố cổ Đồng Văn. Hello, how you feel today? Lạnh quá. Hôm nay cảm thấy thế nào? I'm so tired because I Ủa, đường này hả? Đường đây hay đường này? Lúc nãy mình vào đường này mà. Đâu? Xin lỗi, mình bị mù đường. Giờ lạnh mà rát cả mặt luôn á. Rác hay cái má nè. Còn cái kem dưỡng vô đường thôi là mai cái kem mặt khô rồi. Mèn mén á. Nhưng mà không biết ăn mèn mén. Lúc mà ở nhà cậu Pao ấy, xin anh ý một miếng mèn mén nhưng mà ăn không được, ăn kiểu bị khô họng quá. Đó là mình chỉ biết nước đâu cho tôi nước đâu, nhưng không có nước mọi người. Wow. Ấm đi ngang bếp lửa ấm. Đấy. Ở trên đây mọi người hay bán thịt nướng này. Ở đây có quầy chè, sữa hạt, tam giác mạch. Đây. Và đi vào bên này thì mọi người có thể thấy đây là cà phê phố cổ Đồng Văn, là một trong những ngôi nhà cổ nhất còn lại ở đây. Ít ai biết là ngôi nhà này từng là Ủy ban Nhân dân huyện Đồng Văn đầu tiên, chứng kiến những ngày đầu hình thành của thị trấn vùng cao này. Đi vào bên trong thì các bạn cũng có thể thấy là có những bạn trẻ địa phương nhảy múa giao lưu ở trong quán cà phê. Mọi người có thể ngồi đây nhâm nhi một ly cà phê và trải nghiệm những điệu nhảy dân tộc của các bạn trẻ ở đây. Cũng rất là thú vị đúng không mọi người? Ở đây có mấy bạn múa cà phê cũng ok đấy, nhìn ok đấy. 3,8 triệu một người. Đây cô bán bánh thắng dền ngũ sắc này, tàu phớ trong châu Thạch Điền. Chuẩn đặc sắc. Chà. bé mà bé vậy bé ăn chè. Tuyến đi bộ phố cổ ạ. Đây, phố cổ Đồng Văn, địa đầu tổ quốc. Ở đây đẹp nhờ, vừa đẹp vừa đông rồi. Khuôn đây này. Sắp các mạch này. Hả? Hôm nay đi không gặp với người nào. Hôm nay thật đấy, đi không được cái vườn nào. Đây là tam giác mạch này mọi người, mình đi qua mùa rồi.
này thì tự nhảy một bài. Ở đây mọi người tụ tập lại, mấy du khách với lại dân ở đây người ta tụ tập lại nhảy xong rồi chơi với nhau bên đây. Rồi ai có muốn mà quyên góp tiền cho dân làng người ta tổ chức cái này thì quyên góp mọi người một ít hay sao ấy. Thế nào phải trai đang Ngọc vô. Cái này là chắc là người ta đi theo mấy người bạn người ta đi theo tour xong rồi người ta lên đây chơi đông như thế vui. Tụi mình đi có 2 đứa con gái. Xin mời quý vị hãy cùng bước vào và tham gia với chương trình trong một tối hôm nay. Hãy cùng nhảy xinh đẹp lên thôi. Vui hả? Ở đây quầy ủng hộ để nhóm lửa ấy. I love Vietnam. Sis so cute. Việt Nam. Hôm nay á, thì tụi mình đến đây hơi trễ cho nên là tụi mình đã bị bỏ qua một cái khúc rất là quan trọng và rất là đặc biệt ở đây, đó chính là một cái tiết mục đốt lửa trại và quay quần cùng với nhau và nhảy cùng với nhau đó mọi người. Nếu như mọi người tới đây mà đi sớm á, thì có thể bắt được cái khoảnh khắc đó cũng rất là đẹp và rất là chill, và cái điểm đó là cũng là cái điểm đặc biệt nhất ở phố cổ Đồng Văn. Phố cổ Đồng Văn. Cái gì ở trên đây đây? Tung còn á. Nếu đánh trúng vòng tròn và xuyên thủng làm rơi giấy là âm, dương ra hỏa, cuộc sống sẽ Ném trúng cái đó đó mọi người. Ném trúng cái đó đó, thấy không? rủi ro, đau ốm, trình đề. Cái này các con trai chơi được, mình không biết chơi. Tung còn là trò chơi dân gian truyền thống của dân gian. Con trai chơi được chứ mình không biết chơi. cái vòng đi. Đúng rồi. Hồn sông, hồn đất và hồn nước. Hoặc con người ta bắt được những tổng hợp của mình. Cái đó đó mọi người. Trò chơi ném còn. Với người thầu, sáng phương những vực người. Nếu đánh chúng ta vẫn sẽ sung sương, mùa màng. Wow. Không vô. Không vô mọi người. Bây giờ mình đi vô sâu bên trong nha. Ở trong này có gì nhỉ? Wow. Anh muốn hay quá nhờ. Wow. Hay ha, họ muốn hay ha. Ở đây họ bán sáo với khăn. Giờ này cũng trễ rồi, bây giờ thì tụi mình đang di chuyển đi ăn tối muộn, lấy lại năng lượng cho cả ngày mệt mỏi ngày hôm nay nha. Em thấy đồ cái gì? Bảo phòng đâu? Bảo ủa, lúc mình đến rừng sẽ như kiểu ông không cần phòng ấy, em thấy ở lúc đến đấy nhá. Dù tối mai hay tối nay phòng đang không có gì thì cứ nhận vị vui vẻ nhiệt tình đi đúng không? Vâng. Tôi gì mà phải căng thế. Thành nhiều đồ thế nhỉ? Nhiều đồ thế. Anh định rủ em là quay ra chỗ khác ở đấy. Không, nhưng mà lúc mà đi vào tự nhiên kêu là ôi đồ nhiều thế là em thấy ủa sao vô duyên vậy trời. Vô duyên, còn nói anh đấy. Còn thái độ đấy. Thôi hoan hỉ đi, dù gì cũng ở một đêm. Đồ nướng đi. Ok. Dạ, ngày hôm qua ăn nhiều lắm. Đây là thịt gì ạ? Thịt ngựa. Thôi không ăn đồng loại đâu.
Đây, thịt bò à? Bò thì sao nhở? Ăn thịt bò đi. Kìa. Ngọc ăn tao hả? Ừ, đúng rồi. Ai follow you? Chứ mày ăn tao hoài gì vậy? Cũng đúng. Nói không cãi được anh. Đây là thịt gì ạ? Thịt gì ạ? Thịt lợn. Thịt lợn. Ok. Ok mọi người. Ok. Đấy, ngồi đây là quá đẹp. Ăn đi còn nóng anh. Mời cả nhà ăn nhé. Hình như cái này là xiên thịt ngựa này. Sẽ ăn thử nha. Ăn cái này chút nha. Ở đây cái nước chấm của họ này mọi người, nước tương ớt ấy, nhìn nó là ăn một lúc 2 xiên nó mới ngon. Thịt bò, cơm lam chấm với vừng. Rồi xong. Trứng cút muống có lá chanh kẹp ở giữa này mọi người, không mọi người. Cắn miếng trứng cút thả cắn không miếng lá chanh luôn. Ở đây ngon á. Cái này là thịt lợn cuốn với rau gì á, ăn thử nha. Thật đó, có khi nào ăn nước chấm ở đây xong về lại nhà xong rồi lại nhớ nhung nước chấm ở đây không? Rau cải đi mệt về ăn cho cái bụng nó đã. He Ngọc nhờ. Ok, đi lựa món tiếp thôi mọi người. Ăn cái này là gì vậy? Bánh đá này hả? Bánh đá. Cái này là thịt gì? Chân gà. Thịt gà đúng không? Thịt gà ấy. Thịt ngựa à? Ăn thịt bò đi, thịt bò ngon đấy. Thịt bò ngon nè. Thấy không? 2 xiên thôi. Một xiên này nhé, một xiên này chi nhé. Cuộc đời không thể nào mà thiếu cá viên chiên được. Nắm đùi gà đâu rồi? Anh nắm đùi gà hả? Nắm đùi gà hay nắm này? Tùy á. Thôi một xiên này đi. Với một xiên này. Chà bắp. Ủa không, cà tím lộn. Cà tím. Trời lạnh lạnh mà ngồi đây ấm nha. Thịt, anh nướng thịt. Xem có gì phá nữa không? Đây là thịt gì đen đen vậy anh? Thịt trâu á, trâu khô á, thịt trâu gác bếp đúng không anh? Thôi, nhiều đồ ăn lắm rồi. Tí nữa còn đi ăn cái gì nữa đó? Ok. Nhẹ vào tay nè. Không lạnh. Có thấy không? Ê, cả vậy vô người nè, xong rồi dồn cái tay vô. Thôi được rồi. Thử đi vui. Thôi tóc tao nó gì nè. Không có đâu. Thử đi, cả cho nó can nhiệt á. Cả ăn nắng lâu ơi là lâu. Không được. Và đây là hiệp 2 xử nó. Đến bao nhiêu phút nào? Đếm coi bao nhiêu phút hả? Ăn mà đếm bao nhiêu phút. Xử hiệp 2 nha mọi người. Vô. Ăn không cũng được. Thích cái xiên thịt bò này ghê. Ăn không cũng ướp gia vị cũng vừa. Nhưng mà vẫn thích nhất là cái chén tương ớt. Mấy bạn mình lần nhân mà nấu đồ nấu thì nấu đi. Recommend. Quá trời. Không hiểu. Được sót qua rồi. Ok, tính tiền đi. Hết bao nhiêu vậy? Tổng bữa tối của tụi mình là 340.000. Thịt này là rẻ. Rẻ. Ô, sao nãy ngồi ở trỏng nó không lạnh mà ra đây lạnh vậy? Ở trong đồ nướng. Đây cái gì? Bánh thắng dền ngũ sắc. Dạ chị em 2 phần. 2 phần thắng gì? Thôi một phần thắng dền. Có chè đậu đen, chè thập cẩm, chè khoai dẻo. Một phần thôi không nọ. Vậy thôi. Ở đây cô có tàu hũ nước đường nè, xong rồi cô bỏ chân trâu vô, rồi bây giờ cô sẽ chế cái nước đường vô. Ở đây cũng có là cái bánh thắng dền ngũ sắc đó mọi người. Hôm nay thì mình sẽ thử cái bánh thắng dền nha. Sữa ốc chó à? Lạo. Sữa ốc chó. Ngồi đó đi. Cũng được á.
Quả ốc chó đi cho thông minh. Ly sữa nóng 20.000. Sữa ốc chó. Sữa ốc chó. Đường nó còn nằm ở dưới á. Đây là cái chén chè thắng dền ngũ sắc đó mọi người. Nhìn cái hạt nó có chút xíu á, như là cái bánh trôi nước nhỏ nhỏ mà hồi xưa đám giỗ mình hay ăn ở dưới quê á. Cái này là mình làm từ bột gì vậy cô? Bột gạo á. Sau khi mà trụng bánh cho chín rồi thì cô chan cái nước đường gừng này nè vô mọi người. Nhìn giống như là cái chè trôi nước ở dưới quê ha. Ăn lạc không? Dạ có cho con xin một miếng. Xong rồi cô còn cho đậu phộng vô chén nữa đó mọi người. Đấy. Đây là bát thắng dền, chén thắng dền của mình nha mọi người. Nóng. Đây bộ này. Thử đi, coi chừng nóng á. Cái màu nước đường này, nước đường hay sao? Thử nhé. Nước đường đúng không? Nói đúng nè. Cái này như kiểu là tàu phớ mà xong rồi chan cái nước đường gừng á. Còn cái này làm từ bột gạo này. Bột gạo nhìn như bánh trôi nước á, chè trôi nước á. Chè trôi nước nhỏ nhỏ, giống hệt chè trôi nước nhỏ nhỏ luôn á. Ở đây họ gọi cái này là bánh thắng dền ngũ sắc. Ngũ sắc nhưng mà bây giờ mình chỉ thấy có 2 sắc thôi. Lúc trước mà ở nhà mà hay cúng rằm đúng không? Cúng rằm hay cúng cái gì ở nhà hay mua chè trôi nước. Có cái cục to xong rồi cái cục nhỏ giống như nè. Thích ăn cái cục nhỏ nhỏ lắm luôn á. To nó nhân nhiều nó bự. Ừ. Phải sống với lát bằng đường. Nó to quá. Nhưng mà cũng được. Ăn tráng miệng trước khi ngủ. Ở đây mình mở tới mấy giờ à? Dạ. Khách thì nghỉ á. Lỡ như khách ngồi tới sáng thì sao? Khách ở đây không đến sáng. Thế hôm nay con ngồi ở đây tới sáng nhá. Khách là cô nghỉ. Sắp hết khách rồi. Dạ. Để con tính tiền luôn đi. Có bao tiền à? Con một 30 này. 20 ạ. 20 ạ. Cảm ơn. Ok, thế là mình đã dạo hết một đêm ở Đồng Văn. Bây giờ tụi mình sẽ trở về homestay nghỉ ngơi. Hẹn gặp lại các bạn ngày mai nha. Bye bye Đồng Văn, mình đi đây. Ok. Đây mọi người, hôm nay trước khi đi tới một điểm đặc biệt thì tụi mình ghé qua đây. Đây chính là hang Tà Lũng. Hang này thì cũng ít người biết lắm đó mọi người. Nhìn ở trên đây nè, thấy không? Nhìn nó như cái miệng trời á. Hang mình đang đứng là hang Tà Lũng Cave nha mọi người. Cách Đồng Văn có 4 cây à mọi người. Hang này là có một cái dãy cầu thang chảy dài lên, một cái miệng hang mở ra. Cái này là hang động thiên nhiên nha, hang động tự nhiên của Đồng Văn. Nhưng mà ít người biết tới lắm á các bạn. Đi lên đây nè. Ở đây á, nếu mà bạn nào biết cái chỗ này á, thì cũng là biết là người ta sẽ rào một cái hàng rào ở trước cái miệng hang á. Cái này nếu mà đi vào trong á, thì các bạn cũng có thể đi vào trong được. Nhưng mà cũng phải có hướng dẫn viên hay là dụng cụ để hỗ trợ, chứ không có tự ý đi vào trong nếu mà các bạn không có đèn pin hay là những cái dụng cụ mà hỗ trợ đi vào hang động á. Mới ăn sáng xong lên đây tập thể dục à. Quay vào trong này. Cái hàng rào này người ta rào, mình nghe nói là chỉ cấm mọi người đi vô đây tại vì vô đây xả rác nhiều quá. Đứng ở ngoài đây nhìn là cũng thấy đẹp rồi. Ở đây nếu như mà các bạn mà chụp thấy được hết cái hang động này, nhìn nó rất là đẹp luôn á. Nhìn về phía núi bên kia kìa. Nhìn về hướng phía núi bên kia cũng đẹp nữa. Đường núi trùng luôn. Đấy, ở đằng kia có mấy thằng nhóc. Cái làng à. Mọi người có thể thấy là ở ngoài trước cái con đường, trước cái cửa hàng là toàn núi, chập trùng với núi thôi. Không có kinh doanh, không có du lịch gì hết trơn á. Mà cũng không có ai biết tới nhiều á. Mọi người có thể chụp hình ở đây cũng rất là đẹp. Mấy nhóm này đi đâu à? Đi vào trong à? Vô. Đi vào hang được à? Mấy nhóm mới vào trong hang này mọi người.
Vào luôn à? Đi vô bên trong thì mọi người có thể thấy là có một cái lối đi ha, hai bên là cỏ. Còn đâm sâu vô trong nữa thì có một cái cầu thang để đi xuống. Ở trong đây á, là người ta làm cái gì hồi xưa á, mà mình không biết nữa. Mà người ta làm ở trong đó, giờ người ta không có làm nữa, người ta bỏ như vậy đó. Rồi cái bên đó, cái bên cái hang này á, là có nhà của người dân người ta ở, rồi mấy nhóc này nó ở gần đó nè, xong rồi nó chạy qua đây nó chơi. Mọi người có thể thấy á, là cái hang này nó rất là cao ha, nó cao cỡ 4-5 mét gì đó, rất là cao luôn, là toàn là đá với đá không à. Mấy đứa nhỏ này á, thì nhà của nó gần đây nhưng mà nó không biết nói tiếng của tụi mình cũng không hiểu tiếng của tụi nó luôn. Mấy đứa này á, thì nó nói tiếng của dân tộc á, cho nên là tụi mình cũng không có nói chuyện với tụi nó, cũng ngại á mọi người. Thấy có mấy bé đó, nó kêu nó vào ngày nào nó cũng vào đây chơi trời. Huyền gì? Huyền không thạch động hả? Nè. Đâu? Huyền không thạch động. Đâu ở đâu mà hay quá vậy? Đó, ở bên đó có chữ màu trắng đấy. Huyền không thạch động hả? Mình Mình bị cận, mình không biết. Để đi xuống xem. quay đi. Mà đi xuống xem nha. Ở trên đây còn sáng này, vào trong đó sâu tối quá, không dám đi. Đây. Chữ nè mọi người. Huyền không thạch động. Là cái tên trọng. Nè, như ở đây rồi đó có người ở nè. Tivi phải không? Rồi đó có người ở nè. Nhìn giống tivi quá à. Có cái tivi vứt hay sao? Hay là cái gì á? Cái máy gì với cái bàn. Đây có chữ A Di Đà nữa mọi người. Đá này. Ở trong đấy tối lắm. Nhìn giống cái máy dò tín hiệu nhỉ? Đây, Điện thôi. cái đó là cái gì nữa? Vào sâu bên trong còn nữa mọi người. Đứng đây nha. Thấy không? Thấy gì không? Nếu mà anh chị em nào mà đam mê nghệ thuật, mà thích chụp hình đó, thì vô cái hang này đúng bài nha. Mình đứng ở trên cái cục đất nhô cao này mà mình chụp một cái góc phản sáng ngược lại, trời ơi, về edit lại nhức cái nách luôn. Rất là nghệ thuật luôn á mọi người. Mà mấy nhóc nó đi đâu mà nó đi tiếp vào trong mất rồi. Ở trong đấy cực kỳ tối luôn mọi người. Với lại nó sâu vào bên trong luôn. Mà xung quanh thì bao phủ là đá. Mình nói chuyện trong này nó rất là vang. Nhưng mà mọi người nhìn xung quanh nè, nhìn nó rất là hoang sơ ha. Nhìn nó rất là kiểu như là nó hùng vĩ, nhìn nó đẹp lắm kìa. Ở trong đấy là ở đâu nữa mọi người? Các em nhà cô này à? Mắc cỡ. Hả? Gan ha. Mình không đi vào đâu. Hang này nó vọng quá. Đi lên, đi xuống, rồi lại đi lên. Mệt quá. Người ta kêu là chui lưỡi chó mọi người. Ở đây có một cái miệng hang nhỏ nhỏ. Mệt nha. Mọi người nhìn cái quần của mình nè. Dính áo lâm luôn. Lên phải gỡ mấy cái này ra hết, mấy cái đi dính mấy cái cỏ này nè. Đi thôi. Cuối cùng cũng xong một bên. Bây giờ còn một bên ngồi như là đậu xanh của tấm cám.
Ok, trước khi mà rời khỏi chỗ này thì bây giờ mình cùng nhau nhìn ngắm lại khung cảnh toàn diện ở đây nha. Ở đây thì được gọi là hang động Tà Lũng Cave, nằm gần phố cổ Đồng Văn, khoảng chừng là 3 tới 4 km thôi nha mọi người. Ở đây á, thì vẫn còn rất là hoang sơ, mà đường đi tới đây á, thì cũng dễ tìm nữa mọi người. Mọi người chỉ cần tìm trên Google Maps là sẽ ra ha. Nhưng mà nhớ nha, lại đây thì không có được xả rác tùm lum đâu nha. Lại đây xả rác là tôi giận đó. Trên cung đường của hành trình của tụi mình thì tụi mình ghé ngang cái chỗ này, và đây cũng là một trong những cái địa điểm yêu thích nhất của mình trong cái chuyến đi Hà Giang ngày hôm đó. Thì bước xuống đây, trước tiên tụi mình có thể thấy đây là một cái tượng đài hen. Đây được gọi là tượng đài thanh niên xung phong mở đường hạnh phúc. Hơn 1.000 thanh thiếu niên xung phong từ 8 tỉnh miền Bắc đã tham gia dũng cảm nè, để làm đường giữa cao nguyên đá Đồng Văn hiểm trở, mở ra con đường hạnh phúc là quốc lộ 4C của Hà Giang bây giờ. Nhưng đây á, thì chưa phải là cái điểm đặc biệt nhất ở đây đâu nha. Và chỗ này tụi mình ghé được có tên gọi là Tứ Đại Đỉnh Đèo Mã Pì Lèng, là một trong tứ đại đỉnh đèo của Việt Nam. Đây là lần đầu tiên mà tụi mình đến đây, nên là trước hết sẽ đi tham khảo địa hình ở đây trước, và sẽ chia sẻ cho mọi người những nơi đẹp nhất và những góc quay đẹp theo cảm nhận của mình. Và nơi đầu tiên tụi mình thấy ngon và đẹp đó chính là cái tủ kem này đây. Đơ cái mặt chị ra luôn, xịt keo luôn. Giỡn với mọi người một chút xíu cho có không khí thôi ha, chứ tụi mình thì hay thích đi ăn vặt á, nên là đi tới đâu thì sẽ ăn tới đó. Đồng thời á, thì mọi người cũng sẽ biết được giá thành ở đây thì mọi người ta bán như thế nào luôn hen. 50 mới là 101. Tụi mình có mua 2 cây kem to với lại một cái bịch mà gồm mấy cái kem nhỏ nhỏ á, tổng cộng hết là 110.000. Thì 2 cây kem to đó là 25.000 một cây. Từ cái chỗ này đi dọc lên cái phía đường ở phía trên thì mọi người có thể thấy đây là một cái con đường, có thể nhìn xuống thấy xe, thấy đường người ta chạy, và nhìn qua phía bên kia thì đó có một cái con đường nữa để đi lên một cái địa điểm siêu đẹp luôn. Và Vịt sẽ đánh dấu cái địa điểm đó ở đây cho mọi người dễ thấy hen. Cho nên là tụi Vịt quyết định sẽ đi tới đó cho mọi người xem nha. Đường đi qua bên chỗ đó thì hơi khó vì là đường núi đá, nhưng mà bù lại thì chúng ta có thể thấy được toàn bộ phía núi bên kia, nơi mà đối diện mình đứng lúc nãy, và những đoạn đường xe chạy hen. Còn bên phía này chúng ta đã tới được cái chỗ lúc nãy mà Vịt đã đánh dấu. Vì lần đầu làm vlog nên là Vịt hơi lượm cựa một chút xíu, đã làm mất một vài đoạn clip, nên là cũng đang cố gắng sửa lại cho mọi người xem chỉnh chu nhất có thể. Nên là có gì mọi người bỏ qua cho Vịt nha. Để mà diễn tả cái chỗ này đẹp như thế nào thì Vịt cũng không biết diễn tả hay sao nữa. Thôi thì cho mọi người xem một vài cảnh quay đẹp để cảm nhận sự hùng vĩ và vẻ đẹp của thiên nhiên ở đây một chút nha. Bao nhiêu đó thôi là đã thấy thiên nhiên hùng vĩ đến mức nào.
Nhắc đến đây á, thì Vịt lại nhớ đến cái câu mà người ta hay nói Việt Nam còn nhiều nơi đẹp lắm, đâu cần đi xa nước ngoài. Có đúng không mọi người? Tiếp nối điểm dừng chân cho tụi mình. Đây không đơn giản là một điểm dừng chân mà là với mục đích sưu tập thêm dấu mộc cho cuốn sổ hộ chiếu hành trình Hà Giang lần này. Và chúng ta có thể tiến gần hơn để xem được dòng sông Nho Quế ngày càng gần hơn một chút. Và bây giờ mời mọi người cùng Vịt đi sưu tập thêm dấu mộc tiếp theo nha. Anh ơi, đóng mộc ở đâu ạ? Đóng mộc ở bên cái hộp bên kia có chữ luôn. Dạ em cảm ơn ạ. Màu đỏ có chữ màu đỏ. Đây là cái gì? Dạ đen à. Đâu? Ở đây. Cái này đúng không? Gỡ ra. Cái chèn, không biết cái chèn kia nữa. Hay là hai chèn luôn. Xét vô, xét vào đây. Xét vào đây, xét vào miếng này. 1, 2, 3. Ok. Giỏ đựng rau, giỏ đồ miếng. Cái giỏ này là đựng miếng nè. Nồi cơm. Bát đựng miếng. Cái niêu cơm này. Lạ ha. Cục đá gì vậy? Đá vôi màu xám. Hóa thạch trùng thôi thuộc hệ tầng Bắc Sơn, thị trấn Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Trùng vôi. Ở trong đó có hóa thạch con trùng voi á mọi người. Mọi người có còn nhớ cái đoạn đường mà Vịt chạy hồi nãy không? Và đây chính là cái đoạn đường đó đây. Nó nằm trước ngay cái chỗ đóng mộc của tụi mình luôn. Để mà có được cái đoạn quay đó thì Vịt cũng phải chạy hụt hơi mấy lần luôn á. Mà thôi kệ đi, các clip đẹp cho mọi người xem là được hen. Giờ thì mọi người nhìn ngắm cái góc đường này một chút xíu rồi tụi mình sẽ tạm biệt ở đây rồi di chuyển đến một nơi rất là đặc biệt mà Vịt đã nói ở đầu clip. Mọi người đã đoán được cái chỗ đó là cái chỗ nào chưa ha? Khi mà đến đây, tụi mình sẽ đi bộ vào bên trong khoảng 400m thì sẽ có một cái xe bus đến đón tụi mình đi sâu vào bên trong nữa. Chạy vào trong á chắc khoảng tầm 1 cây số nữa mọi người. Lúc nãy mình có hỏi là vé của một người á là 120, nhưng mà nếu mà các bạn bao thuyền á là mua 10 vé là 120. Thánh say xe đây. Xin giới thiệu Thánh say xe, say hết từ quãng đường từ Hà Nội cho tới bây giờ lên Hà Giang. Các bạn biết rồi đó, là đi đường quanh co, đi mới vừa đi xuống đèo thôi là giọt lên đèo, ôm vua rồi các thứ. Đây kiếp nạn của Ruby. Ok, ngồi nói chuyện xà lơ một chút xíu thì tụi mình cũng đã tới. Và bây giờ tụi mình tiếp tục đi bộ, đi sâu vào bên trong khoảng chừng là 300m nữa thì tụi mình sẽ tới được cái bến thuyền ha. Hôm nay thì tụi mình đi thuyền chứ không có đi xe nữa mọi người ơi. Và chỗ hôm nay tụi mình đi chính xác là sông Nho Quế. Xanh này là xanh củ vịt à? Xanh củ vịt à? Xanh ngọc bích. Đi thôi. Chỗ lúc nãy của mình dừng ở đằng kia á, các bạn thấy không? Nhìn xa xa đằng kia các bạn thấy cái bến thuyền không? Đi bộ tới đấy xong rồi tụi mình phải xem là mọi người đi đông hay ít để tụi mình còn quyết định là có nên là thuê thuyền hay là mua vé cái thuyền. Nước sông thì xanh biếc, núi cao cao trùng trùng. Đây cũng là một nơi đáng để đi để ngắm cảnh quan. Nếu mà ở đây các bạn có thể kiếm được những cái homestay nào mà nó yên tĩnh mà các bạn thích cái không gian yên bình như để ngắm cảnh chill thôi thì ở đây nó cũng ok đấy. Làm gì đi em ơi? Cơm lam gì không hả? Cơm sông. Cơm sông tươi này mình Cơm sông.
Ở ngoài trước cái chỗ bến thuyền á, thì ở đây mọi người bày bán quá trời đồ ăn luôn. Ở đây người ta có bán cái con tôm sông á mọi người. Còn cái chỗ quê của vịt á, hay gọi mấy cái con nhỏ nhỏ này là con tép. Con này á thì sinh sống ở sông chứ không phải ở ngoài biển nha. Người ta hay chế biến con này đem đi rang hoặc là đem đi nướng giống như vậy nè. Tôm này thì chị đã nướng sẵn rồi, bây giờ chỉ làm cho nó nóng lại thôi. Và sau khi nướng thì chị sẽ rắc lên một chút xíu bột ớt. Quầy hàng của chị thì cũng giống như những cái quầy hàng khác ở Hà Giang người ta bán nha. Nhưng mà thấy đồ ăn quá trời là hấp dẫn luôn. Xoài này là xoài lắc hả chị? Làm xoài lắc à? Cho em một xoài. Ở trên này người ta bán đồ nướng nhiều ha. Em vừa mới bóc một gói ra luôn. Của em bao nhiêu vậy chị? 40.000 à? 40.000. Của em lên mấy đủ ruộng nhá. Lố. Ôi giòn. Nghe tiếng gập gập luôn á. Thơm nhỉ. Ở đây họ cho thuê quần áo nữa mọi người. Kìa. Ở đây có cọc móc của sông Nho Quế, mọi người đang chụp hình. Thôi người ta chụp hình mình qua đây đi. Nhìn qua đây quá trời thuyền luôn. Cuối cùng thì Vịt cũng đã tới được cái bến thuyền rồi ha. Thì trước mặt của Vịt đây là cái quầy để người ta bán vé à mọi người. Như hồi nãy Vịt đã nói 120.000 cho một người. Thì mình sẽ đi chung một cái con thuyền tầm 6-7 người gì đó. Thì mỗi người sẽ có một cái khoảng thời gian nhất định để chụp hình thôi. Còn ngày hôm nay thì Vịt đi quay clip, quay chụp được các thứ nữa. Mình sợ phiền mọi người á, cho nên là mình sẽ quyết định bao thuyền luôn. Giá bao thuyền á là 1,2 triệu cho một thuyền. Thì hôm nay á anh ưu đãi cho tụi mình á là còn 960.000. 960 vợ mình xuống thuyền số 39 nhé. Bạn còn là làm cái gì ạ? Số chưa số 35 nhỉ? 35 gần hơn. 35 ấy hả? Ok, đi thôi. Ok. Hồi nãy mình bao thuyền đó mọi người. Anh ấy giảm cho 4 vé còn 960.000. Giảm giá. Trong lúc di chuyển là tụi mình sẽ mặc áo phao vô nha mọi người. Mặc áo phao là khi nào mà muốn đi ra ngắm cảnh hay là muốn chụp hình gì đó thì cởi áo phao ra ngoài. Người ta dừng xong rồi chụp ảnh xong rồi cởi áo phao ra ngoài. Rồi tí nữa là mặc vào. Nước xanh lắm mọi người. Bây giờ thì thuyền đã nổ máy rồi và tụi mình đang di chuyển để nhìn ngắm một dòng sông Nho Quế có một màu xanh rất là đẹp hen. Thì thuyền á, sẽ đi đến một cái địa điểm nhất định và sẽ dừng thuyền cho mọi người có thể thoải mái đứng chụp hình và ngắm cảnh. Mọi người ơi, ở ngoài sau mình nè. Đây là tứ đại đỉnh đèo Mã Pí Lèng á, là một trong những 4 đèo đẹp nhất ở Việt Nam. Wow. Mọi người thấy sao? Nhìn đẹp như tranh. Ngọc thấy sao? Thấy sao? Chill. Rất là chill. Ok, bây giờ thì Vịt sẽ nói sơ qua về dòng sông Nho Quế cho mọi người biết thêm. Và đồng thời thì Vịt cũng sẽ cho mọi người ngắm nhìn toàn cảnh vẻ đẹp của một trong những dòng sông đẹp nhất Việt Nam luôn hen. Sông Nho Quế là một trong những dòng sông đẹp và nổi tiếng nhất vùng núi phía Bắc Việt Nam, nằm tại tỉnh Hà Giang. Con sông bắt nguồn từ vùng núi ở Vân Nam, Trung Quốc, sau đó chảy về Việt Nam, dọc biên giới qua huyện Đồng Văn, rồi tiếp tục men theo huyện Mèo Vạc. Dòng sông nổi bật với nước xanh ngọc bích đặc trưng. Con sông chảy dưới chân đèo Mã Pí Lèng và đi qua vực hẻm Tu Sản nổi tiếng, và đây cũng được xem là hẻm vực sâu nhất Đông Nam Á. Từ trên đèo Mã Pí Lèng, mọi người có thể nhìn thấy toàn cảnh dòng sông nhỏ uốn lượn giữa núi non, tạo nên một bức tranh thiên nhiên vô cùng ấn tượng. Để có được con đường nhìn xuống sông Nho Quế ngày nay, thì vào những năm 1960, hàng nghìn thanh niên xung phong để tham gia mở con đường hạnh phúc nối thành phố Hà Giang với các huyện vùng cao. Đặc biệt đoạn đèo Mã Pí Lèng là phần khó nhất. Trong suốt nhiều năm, các thanh niên xung phong phải treo mình trên vách đá dựng đứng để đục đá mở đường. Con đường này sau đó được gọi là con đường hạnh phúc, trở thành một biểu tượng về ý chí, về sự hy sinh của tuổi trẻ Việt Nam.
Ở đây mọi người có thể trải nghiệm đi thuyền trên sông và ngắm nhìn khung cảnh tuyệt đẹp mà mẹ thiên nhiên đã tạo ra. Và cũng sẽ có những cái bức ảnh check-in thiệt là đáng nhớ ở nơi này nữa. Ok, tụi mình đi được một vòng, xong bây giờ ghé này ăn cơm thì sẽ tấp qua bến cho mọi người ăn cơm nhé. Vậy là tụi mình cũng đã đi được một đoạn ở xong rồi. Mà nếu như mọi người nào mà có nhu cầu ăn cơm á, thì thuyền sẽ tấp vào cái bến này để ăn. Ở đây thì có một cái quán ăn trưa mà có thể nhìn thẳng ra sông Nho Quế luôn, rất là chill luôn nha. Và đây là bữa trưa của vịt. Nhìn thì khá đơn sơ nhưng mà có đầy đủ món ăn luôn, gồm đậu hũ nè, canh, thịt kho, có cả con tôm sống lúc nãy nữa, rau luộc nè, rau xào, trứng và vài món ăn kèm. Một mẹt như vậy á, thì gồm 10 loại khác nhau, nhìn hấp dẫn ha mọi người. Mời mọi người ăn trưa cùng vịt nha. Bữa trưa của tụi mình nè mọi người, cuốn trưa kho dầu, cái con tôm với lại đây mọi người, tôm xong á. Cái con tôm này ăn cái vỏ nó giòn nè, rồi nướng hay là làm kho thì nó cũng giòn ha. Ở đây mọi người có thể thấy là đường nó vẫn còn ở trên cái con tôm á, nó vẫn chưa có tan á mọi người. Ăn nó bị đường á. Tới cái món thứ hai mình thấy nó cũng hơi sai rồi, thôi ráng ăn thêm một vài món nữa xem sao ha. Ăn đậu hũ nha, đậu hũ. Nó hơi mặn. Thịt gà này là thịt gà kho gừng á, nhưng mà có thấy cũng mặn mà. Hay là không hợp khẩu vị của mình á. Chắc vậy quá. Su xào à. Cái này vừa miệng nè. Không nhá. Cả rõ ràng. Không, nếu như mà cái phần đường này mà bỏ qua cái phần gà này nữa thì hai cái này nó lại vừa. Cái này không, tôi bỏ ra một tí. Cho nhiều. Đúng rồi. Rõ ràng ngon. Đúng rồi. Lỗi không ăn nữa. Nói chung á là bây giờ mọi người coi clip mọi người cũng biết là cái khẩu vị nó như thế nào rồi. Vịt sẽ không bàn về cái vấn đề này nữa. Nhiều khi nó không hợp với vịt thì sao. Nhưng mà bù lại á, thì mọi người có thể thấy là ở ngoài sau mình cảnh nó rất là đẹp. Mọi người có thể đến đây nè, trải nghiệm ăn trưa ở đây hay là nhìn ngắm dòng sông Nho Quế này, nó cũng rất là chill hen. Tự nhiên tụi mình đang ăn, có một bạn nhân viên chạy lại xin tụi mình đồ ăn nè mọi người. Bạn này là tên Nâu nha. Hey. Trời ơi, ảnh chê. Còn bà đó bà không chê đó. Ủa? Cuối cùng hửi gừ xong bây giờ cũng ăn thôi. Bà tưởng bà đẹp cho nên là bà làm giá đó mọi người. Còn quay qua bên đây là bé đen số 1 và bé đen số 2. Mấy bé này hơi nhát ha. Tụi mình không có biết tên tụi nó cho nên là tụi mình đặt tên đại luôn. Bé đen số 2 này nè thì bả mới đẻ rồi mọi người. Cái thằng nhỏ đằng kia là con của bả đó. Ở trên đây thì người ta nuôi nhiều chó lắm cho nên là mọi người ăn thừa thì mọi người nhớ cho mấy đứa nha. Nhưng mà cho thì cho xa thôi nha, chứ không thôi mấy đứa nó cắn lộn á. Em bé nè. Đó, mà em cưng thế. Một cái giống chó này cưng nha. Lông nó cũng ấy nữa. Rồi bye bye con. Đi về nha. Bye bye con. Vậy là cuối cùng thì tụi mình cũng đã sử dụng xong bữa trưa rồi. Bây giờ thì tụi mình sẽ quay ngược lại xuống ở dưới cái bến hồi nãy để đợi thuyền quay lại đón tụi mình trở về cái bến thuyền lúc ban đầu hen. Thì xuống dưới đây thì có một cái khu vực để cho mọi người có thể thoải mái chụp hình check-in cũng rất là đẹp. Tổng cộng bữa ăn ngày hôm nay của vịt đó thì là 300.000. Hồi nãy cái chuyến đi á, thì chỉ có nhóm của vịt thôi. Nhưng mà khi mà đi về á, thì vịt sẽ đi chung với tất cả mọi người để về lại cái bến thuyền hồi nãy. Sông Nho Quế. Trời, gió mát lạnh luôn á. Hồi nãy lúc trên ngồi trên cái lúc mà chỗ mình ăn cơm á, ngồi đó cảm giác mà nóng. Bây giờ qua tới đây á, nó lạnh. Ở bên chỗ mình ăn cơm là đó là một cái đảo nhỏ mọi người. Xong rồi hả cái gì? Ngựa hay dê? Còn ở đâu? Trên núi. Ê con dê. Mọi người thấy con dê không? Con dê nó đang đi ở bên đồi núi ấy. Đâu rồi? Bây giờ nó đi đâu? Đấy. Có 2 con đấy. Một bầy. Một bầy á? 2 con dê kìa. Thấy 5 con hả? Gì đó?
Dê núi á. Ok, được rồi. Nuôi thả ở trên đây, người ta nuôi dê thả trên núi vậy đó mọi người. Bây giờ mình phải lội bộ đi ra. À, em gái mình đã địa được chỗ này. Đây, em gái mình đã địa được chỗ này, bây giờ trống này. Hồi nãy tụi mình đi vô đây á, thì quá trời người ta đứng chụp hình ở đây quá trời luôn. Nhưng mà bây giờ đi ra á, không có còn ai chụp hình nữa, cho nên là tụi mình cũng tranh thủ vô đây chụp choẹt, làm vài tấm ảnh để lưu lại làm kỷ niệm. Cái chỗ này á, cũng là một chỗ đáng để check in khi mà các bạn đến Hà Giang luôn á. Ở sông Nho Quế thì cũng có chỗ để mấy bạn đóng mộc vô cái cuốn hộ chiếu á, hộ chiếu. Nhưng mà phải đi bộ lại cái khúc hồi nãy mà mình đi vào á, xong rồi đi xe bus ra. Hồi nãy á, Vịt đi vào là một cái xe khác, còn bây giờ đi ra là một cái xe khác nữa. Bây giờ mọi người vào đông hơn lúc nãy nữa. Lấy sổ ra. Đợt này đợt em mình nó đóng lên 1.000 nha. 1, 2, 3. Đó, đóng mặt lên nó mới động được. Ok, đóng mọc xong rồi tụi mình sẽ đi qua nơi khác. Hồi nãy lúc mà trên đường tụi mình đi qua đây, tụi mình thấy nguyên cái dãy hoa tam giác mạch đẹp dữ lắm. Chắc là phải chạy qua đó. Hôm qua đi kiếm hoa tam giác mạch, đi kiếm vườn, xong là ông kêu là hết mùa rồi. Hết mùa rồi, hoa bây giờ nó tàn hết rồi, không còn vườn đâu. Nhưng hôm nay thật là may mắn, khi mà đi lên trên đường trên sông Nho Quế, tụi mình đã nhìn thấy nó. Vậy là cuối cùng thì Vịt cũng phải nói lời chào tạm biệt với dòng sông Nho Quế thiệt là xinh đẹp. Để tiếp tục hành trình khám phá Hà Giang của tụi mình thì bây giờ Vịt sẽ đi đến một cái địa điểm tiếp theo, một nơi mà có một cái loài hoa rất là đẹp, nở đúng mùa ở Hà Giang. Nhưng mà không phải chỉ để đi ngắm hoa không thôi đâu nha, còn có một điều rất là đặc biệt nữa, mọi người đoán xem đó là gì. Và bây giờ thì tụi mình sẽ đi sâu vào bên trong làng Hơ Mông Bảo Vi để xem ở trong đây họ có cái gì. Và ở đây á, đồng thời cũng có chỗ để cho mọi người đóng mộc vô sổ hộ chiếu nữa nha. Nhưng đó chỉ là một trong những lý do mình đến đây thôi. Còn một lý do khác nữa và bí mật sẽ được bật mí sau đó nha. Thấy mình lên đi trên đây là thấy chỗ nào nó cũng bán những cái quầy nhỏ nhỏ nhiều lắm. Hiu nè. Homestay, ở đây là dạy homestay mà. Homestay ở trong làng. Thường dân ở trên đây người ta chủ yếu làm du lịch đó, cho nên là homestay nhiều nè, cà phê nhiều, ăn uống nó cũng nhiều. Chủ yếu thấy nhà nào người ta cũng làm hết trơn á. Đi một vòng ở trong bản thì bây giờ mình đã tìm ra cái chỗ mà mình cần tìm rồi. Thì ở đây người ta cho thuê đồ của dân tộc đó mọi người. Mấy bạn nào mà thích hóa trang á, thì có thể đến đây nè, thuê đồ nè để mặc thử đồ dân tộc, để xem thử xem mình sẽ như thế nào trong bộ đồ đó nha. Đồ ở đây á, thì cũng có đồ của nhiều dân tộc lắm mọi người, giống như đồ của người Mông nè, người Tày nè, nhiều dân tộc ở đây lắm. Thì ở Hà Giang này á, thì cũng có nhiều chỗ để cho mọi người thuê đồ. Nhưng mà cái chỗ này á, thì gần nhất với cái vườn hoa mà hồi nãy mình nhắc tới, cho nên là mình sẽ ghé ngang đây để thuê đồ và hỏi thử giá ở đây sẽ như thế nào. Giống như bộ đồ mà ở trên tay của em mình đang cầm á, thì đây là bộ đồ của dân tộc Dao. Được không? Dạ được. Cũng được. Bộ này đơn giản ha. Gỡ cái nha, mình gỡ không mình bận vô nha. Good ha. Quay lại coi. Xấu à? Là sao? Phối phụ kiện gì vô nữa. Tụi mình qua đây thuê đồ nhưng mà chị chủ không có ở đây, cho nên là bây giờ tụi mình tự biên, tự diễn, tự phối luôn. Không phải đâu. Cái nào nha, không biết luôn á.
em lấy cái mũ dao cho em tỉnh đi. Em đưa cho em chỉ đâu. À, cái cao nhất đây à? Đúng rồi. Mũ dao không được mặc đội với cái khác đâu nhá. Thế mắt đi đâu? À, cái này là đằng sau. Đúng rồi. Tưởng là đơn giản nhất. Dạ. Là nổi hay không? Nên đợi em đợi giờ. Cái bộ đơn giản nhất đi. Là đơn giản nhất. Đâu, đứng ra ngoài xoay vòng nè. Thiệt là lố vịt. Thiệt là lố vịt. Cậu đi rồi đám cưới luôn á. Thôi số phận đã như vậy rồi. Nhìn như đám cưới vậy. Mười ơi, cái này nếu mà có lấy đại hôm ấy mà mặc bộ này mà đi cưới vợ cưới chồng thì lấy này đằng trước, còn bây giờ mình chưa có gì mình sẽ đội đằng sau, thì là thể hiện là mình chưa có chồng. À, nếu mà chưa có người yêu đội này thế này à? Ở đây á, ngoài cho thuê đồ của nữ ra á, thì vẫn có đồ cho nam nha mọi người, cho nên là mọi người yên tâm, đồ dân tộc nào cũng có. Nhưng mà ví dụ như mọi người chọn đồ của dân tộc đó đi thì sẽ dùng mũ và phụ kiện của dân tộc đó luôn. Nếu như mà mọi người không biết thì mọi người có thể hỏi chủ ở đây, người ta sẽ chỉ cho mọi người. Đồ thuê của tụi mình hôm nay á, thì là 100.000 cho một bộ như thế này. Thôi mà mình quyết định mình chọn bộ đồ đó thì mình phải chấp nhận đi chứ. Nhưng mà nhìn đẹp thật sự. Nhưng mà con bé nó sợ lố á anh. Về nhà chắc chả nhận ra là mình là ai. Tụi mình giỡn vậy thôi chứ đồ của người Dao á thì nhìn đẹp lắm, chỉ là hơi lạ với tụi mình chút xíu thôi. Theo mọi người á thì mọi người thấy sao về trang phục này? Đi bộ ra ngoài trước làng một chút xíu thì tụi mình đã tới được một cái vườn hoa mà làm tụi mình đi tìm từ hồi bữa tới bây giờ. Mình có ngỡ là hết mùa rồi, hoa nó không còn đẹp nữa, nhưng mà thiệt sự hôm nay rất là may mắn khi mà mình đã kiếm được một cái vườn hoa vẫn còn nở rộ rất là đẹp. Giữa những dãy núi đá xám của cao nguyên đá Đồng Văn, mỗi khi mà mùa đông đến á, có một loài hoa nhỏ bé lại âm thầm nở rộ. Một loài hoa có tên gọi là hoa tam giác mạch. Người dân vùng cao kể rằng ngày xưa khi mà lúa ngô trong nhà đã cạn, cái đói kéo dài qua những ngày riết, trong lúc đi tìm thức ăn ở trên núi, thì họ đã phát hiện ra một loài cây lạ, mọc thành từng thảm hồng nhạt. Hạt của nó nhỏ, có hình tam giác. Khi mà đem về xay thành bột á, họ làm bánh và nấu rượu. Từ đó loài cây ấy được gọi là hoa tam giác mạch, thứ cây đã từng cứu đói cho người dân ở vùng cao. Ngày nay á, tam giác mạch không chỉ là lương thực mà còn trở thành biểu tượng của vùng đất Hà Giang. Mỗi khi mà mùa hoa nở á, cả cao nguyên đá như khoác lên mình một tấm áo hồng dịu dàng, mềm mại những núi đá khô cằn, giản dị, kèm theo một bộ trang phục của người Dao. Đây được gọi là trang phục của người Dao đỏ. Có mũ lớn nè, tua đỏ và các hạt trang trí rủ xuống, hoa văn theo đỏ, trắng trên nền vải tối. Trang phục này thì thường thấy ở vùng núi phía Bắc như là Hà Giang nè, đặc biệt quanh cao nguyên đá Đồng Văn. Vẻ đẹp của bộ trang phục của người Dao đỏ hòa cùng sắc hồng dịu dàng của hoa tam giác mạch giữa núi rừng Hà Giang, tạo nên một khung cảnh vừa rực rỡ vừa bình yên của vùng cao Đông Bắc. Quay trở về làng Hơ Mông Bảo Vi thì mình bắt gặp các cô ở đây cũng đang mặc đồ dân tộc, nhìn dễ thương hen mọi người. Để tiếp tục hành trình của tụi mình thì tụi mình sẽ đi tìm nơi để đóng dấu mộc thứ 3 trong ngày ở tại huyện Mèo Vạc. Thì nếu mà các bạn tới đây thì các bạn đi tìm cái chỗ mà có tên là Ngọc Minh Homestay. Ở trong đó thì họ để cái dấu ở bên trong á, thì mọi người có thể đi vào trong đó để mượn cái dấu mộc để đóng dấu ở trong đó hen. Ở đây nè mọi người, vào đây là thấy nhiều chỗ quá, đóng ở đâu ta? Đóng ở đây à? Ừ. Ok. Nice. Hai con chó quay cắn này. Ôi. Nó kiểu nó có năng lượng ấy nhỉ. Những người yêu thích cái động vật nó có năng lượng ấy. Hello con. Ôi trời ơi, coi em này. Em thông minh nhờ. Em thân thiện nha. Bao nhiêu tuổi rồi? Em này chắc lớn tuổi rồi nhờ. Ở đây chó mèo thân thiện ghê nhờ. Tính làm gì tôi? Hả? Tính làm gì tôi? Trời ơi. Kìa. Ôi cái này không nên coi mọi người. Quên mất cái này. Con đem về nha. Ở đây này mọi người, làng Hơ Mông Bảo Vi. Có một đàn em đi theo. Đàn em đi theo.
Đi đâu thế con? Đi đâu thế? Nhìn về phía bên này nè, lại thấy là làng Hơ Mông Mèo Vạc. Người ta kêu là làng Hơ Mông Bả Vi á mọi người. Xung quanh treo mấy cái đèn họa tiết thổ cẩm. Lỡ tới đây rồi thì Vịt cũng sẽ nói sơ sơ về làng Hơ Mông Bả Vi cho mọi người biết thêm hen. Người Hơ Mông ở Mèo Vạc, Hà Giang đã sinh sống tại vùng núi đá này từ nhiều thế hệ trước. Họ đến đây từ các vùng núi phía Bắc và dần dần lập nên các bản làng trên cao nguyên đá Đồng Văn. Người dân chủ yếu trồng ngô trên núi đá, chăn nuôi và giữ gìn nhiều phong tục truyền thống của dân tộc Hơ Mông. Hiện nay thì cũng có nhiều thay đổi về sinh sống và kiến trúc. Họ tu sửa và làm kinh doanh là làm du lịch nhiều hơn và chủ yếu là làm homestay để lưu trú. Ở đây về đêm thì cũng rất là chill nên là bạn nào thích thì cũng có thể trải nghiệm ở đây hen. Đi một vòng một hồi thì trời nó cũng tối nên là tụi mình cũng sẽ quyết định ăn tối ở đây luôn. Hôm nay thì tụi mình tiếp tục ăn đồ nướng hen. Còn đây là đầu bếp riêng cho mâm mình thế. Đậm đen thế nha. Bữa tối hôm nay Vịt có trước tiên là một dĩa củ cải muối chua, thêm một món mới nữa đó chính là bánh đá và thêm một mẹt thịt siêu to khổng lồ. Ở trong đây thì người ta để lòng heo nè, ba chỉ heo nè, rồi thịt bò nè, rồi xúc xích nè, rồi gan heo nữa mọi người. Nói chung là cũng nhiều loại ở trong đây, xong rồi người ta ướp gia vị cho mình á. Cái này ăn chắc cũng cỡ là 4-5 người mới hết luôn á. Mời cả nhà ăn nha. Sữa ngon. Sữa ngon hả? Mình cũng hết rồi. Tới cái khúc này rồi thì không biết có ai đó thèm chưa hen. Mọi người có thấy cái cọng dài dài đó không? Đó chính là cái bánh đá Hà Giang đó. Bánh đá mà ăn chấm với cái tương ớt này nữa thì thôi nhức cái nắp. Đây cũng là một trong những món mà Vịt yêu thích nhất ở Hà Giang luôn đó. Đố mọi người biết được cái lá này là cái lá gì? Ở đây người ta gọi cái lá này là cái lá dổi đất nha. Ăn chung với thịt nướng cũng rất là ngon luôn. Chấm thêm một chút xíu tương ớt Hà Giang nữa. Hết sảy cân bà bảy. Một cái mùi nó lạ ha. Cái mùi thơm. Bánh mì nướng. Ở đây thì họ có cho thêm một cái dĩa bánh mì mà phết bơ ở trên nữa nha mọi người. Đem đi nướng lên thì ăn rất là giòn và ngon. Bánh mì phết bơ nướng ngon. Chấm tương ớt nữa. Ngon. Ngon lắm chị. Ăn đi. Em nói thật đấy. Giờ này các bạn ăn lẩu chưa? Không ăn lẩu gà đen đi. Ăn lẩu thế là lẩu rồi đúng không? Dạ. Hôm nay ăn BBQ thì ăn đồ nướng đi. Đấy đồ đi. Một miếng thịt. Xong. Bỏ vô đây. Gỏi lại. Ok. Chấm vô đây. Đến hả? Này từ từ bảo mọi người là trước khi há miệng nuốt thì mình phải dừng lại nuốt nước bọt xuống nào. Đây đúng cái đấy. Đúng không mình nghĩ vậy. Đúng chuẩn. Mời mọi người ăn nha. Giờ mà livestream hơn bảo mày thèm đấy, giờ là mọi người đang nấu cơm mà thấy mình ăn là thèm đấy. Cái này là bánh đá Hà Giang. Em hơn. Hả? Ăn bánh đá nha mọi người. Chấm miếng tương ớt à. Giòn nè. Cái miếng này là cái miếng chưa nướng nha mọi người. Nó cứng đập vỡ đầu rồi. Cứng lắm. Đấy, nhưng mà khi mình nướng lên này nó giòn ăn này để nó hết giòn. Đấy. À. Miếng này hết giòn rồi. Nào. Dạ. Nó xin ăn này, đừng cho nó ăn, kệ nó đi, quan tâm. Thế lại đi lên cho em đi. Xem ai lì hơn ai. A few moments later. Ôi, có em kìa. Ngủ luôn hả? Thôi tối nay bé về nha. Bé về luôn. Bé về chủ lại khóc.
Thế là loay hoay cũng hết một ngày dài ở Hà Giang rồi hen. Người ta hay nói là căng da bụng là trùng da mắt đó mọi người. Cho nên là bây giờ tụi mình sẽ đi tới một cái homestay mới để ở. Nhưng mà cái homestay ngày hôm nay của mình á, không phải là cái homestay bình thường của mọi ngày mà mình hay ở nữa. Cái homestay này á thì nó rất là đặc biệt và mình rất là thích cái chỗ này luôn. Bây giờ mọi người sẽ đi cùng với mình đi về cái homestay đó nha. Quên một cái điều nữa là bữa ăn ngày hôm nay của mình tổng cộng là 450.000 mà ăn không hết luôn á, nhiều đồ ăn lắm. Ăn no vô là lười, cái đi có tí là mệt, xong vào đây cái buồn ngủ. Chỗ mình ăn là ở dưới này, xong rồi chỗ mình ngủ là sẽ ở trên. Điện thoại mình đâu nhỉ? Rồi đó, có biến rồi đó mọi người ơi. Lo ăn no xong rồi hả, buồn ngủ thiêu xong bỏ quên điện thoại, mất cái chỗ hồi nãy rồi. Bây giờ là phải kiếm, phải gọi lại. Trời ơi, hậu đậu hết sức á. Thế là bỏ quên điện thoại ở đấy rồi mọi người. Hết nói nổi. Ăn no xong chả nhớ được gì. Đường đi ở đây tối vui luôn. Cố lên, sắp tới rồi. Nhắc đi nhắc lại vẫn quên thật. Có vẻ là thích ở lại đây ấy. Em cảm ơn anh. Tí em xuống. Quên mất. vậy thì tí cứ ba đường xuống đây ngủ tất đi. Anh hôm nay anh đặc biệt anh chiêu đãi một phòng luôn. Thôi. Bất cẩn của mọi người. Tối nè, ta nói ha, đòi ở cái chỗ ở chi mà cho nó cao, cho nó đẹp á. Giờ tới nơi mà không có thấy cái đèn đường mình lấy hành lý nữa mọi người. Xong rồi tới nơi á là phải để cái tấm thân già này vác đồ, vác hành lý đi leo mấy bậc cầu thang như đi leo núi vậy á. Tại vì mình ở trên cao á, ở đây người ta đâu có cái thang máy cho mình lên, mình phải tự vác đồ lên mà. Nhưng mà không sao, ở đây thì cũng có mấy bạn rất là dễ thương, hỗ trợ tụi mình rất là nhiệt tình, đem hành lý này kia đồ lên tiếp nè. Mà mình nhìn thấy sót luôn á, tại hành lý của tụi mình không có ít, mà đi lên cỡ mấy tầng vậy á mới tới cái quầy lễ tân rồi mọi người. Phòng này đâu, phòng cao nhất đó thì Ngồi nghỉ đây một lát. Để gọi lễ tân xong. Ngồi nghỉ đây một lát nhé. Tội nghiệp quá à. Ok, bây giờ thì nhóm của Vịt đã làm thủ tục nhận phòng xong. Bây giờ tiếp tục hành trình đi leo núi tiếp. Tội nghiệp. Được không anh? Đúng anh. Rồi. Sắp tới rồi, cố lên. Thế tầng cao nhất à? Wow. Tầng này. Vâng, em cảm ơn nha. Ở đây có điện nè. Không thấy đèn nữa. Ở đây không có đèn hả? Cái đó là quạt, cái đó là cho quạt. Chắc ở đây không có đèn nữa. Mình đâu. Quạt nè. Chắc ở đây. Ở đây không có đèn. Đây nè, Ngọc ơi. Cho coi đây nè. Đây là một phòng ăn. Không, cái này rèm đi qua phòng người ta hay sao á? Đèn nè. Biết rồi. Đây là ban công. Có thể ngồi ở đây ăn. Nếu như mà mọi người không muốn đi ra ngoài ăn, mọi người hướng nội thì có thể đem đồ ăn đi vô đây ăn. Ok đấy, nhưng mà bây giờ tối quá không thấy được. Và đây cũng là phòng của mình ngày hôm nay. Tối quá mọi người thấy không? Nhưng mà chắc có lẽ là mình sẽ đi tắm, nghỉ ngơi.
Sáng nay Vịt thức dậy không phải bởi vì tiếng báo thức, mà là bởi cả một biển mây đang trôi ngay trước mắt. Hãy tưởng tượng ra, không, đây là sự thật. Mình đang ở một nơi nào đó, xung quanh là núi đồi, sương mù thì bao phủ. Ở một nơi mà khi buông bỏ áp lực xuống, chúng ta có thể tận hưởng cuộc sống như là đang ở trên mây. Ăn gì vậy? Ăn gì vậy? Nãy giờ chưa ăn bánh gạo. Nhâm nhi một ly cà phê nóng và nghĩ về những chuyến đi. Để khởi đầu cho mỗi bữa sáng thì đương nhiên là đi ăn sáng rồi, đúng không? Phòng này thì ngày hôm qua tụi mình thuê với giá là 1.950.000, bao gồm là bữa sáng cho 2 người và luôn chi phí ngủ cho tài xế. Sáng sớm ra á, lối đi xuống chỗ cái bếp ăn á, thì nhìn cũng rất là chill. Nhưng mà ngày hôm nay á, là một ngày sương mù nhiều nên là đôi khi á, cũng lấm tấm những cái hạt sương nặng hạt. Ngày hôm qua á, khi mà tụi mình nhận phòng á, thì ở bên lễ tân sẽ phát cho mình 2 cái phiếu ăn. Thì buổi sáng mà chỉ cần xuống đây đưa cái phiếu ăn cho người ta rồi mình sẽ lấy được thức ăn hen. Nhưng mà mình không biết là buổi sáng ở đây họ có những cái gì. Ở đây người ta có treo cái 7 menu nè mọi người. Ở đây có mì tôm trứng nè, phở gà, bò nè, bánh mì kẹp trứng nè, rồi nước uống này kia các thứ. Nhưng mà bây giờ mình hỏi á, bây giờ chỉ còn có mì tôm với lại bánh mì thôi, chưa có phở. Giờ đâu còn lựa chọn đâu, giờ mình sẽ chọn 2 cái thứ đó. Với lại ở đây á, người ta có một cái quầy pha chế đồ uống á, thì mình muốn uống bao nhiêu thì mình sẽ tự lấy hen. Xong hết rồi thì bây giờ mình đi kiếm chỗ nào ngồi và đợi đồ ăn tới thôi. Và sáng hôm nay tụi mình có một tô mì trứng nóng hổi, rắc thêm một chút xíu sao tế và rồi bánh mì nó cũng ra. Khởi đầu một buổi sáng vừa có thức ăn nóng, vừa có cảnh nhìn qua đồi, xong rồi có sương mù nữa, rất là đã luôn. Mới mở đầu clip á, mà cho mọi người nhìn mình ăn á, thì nó cũng hơi kỳ, cho nên á, đoạn này mình sẽ tua nhanh nha. Nói một hồi á, thì cũng ăn hết rồi, ấm bụng rồi, giờ thì tụi mình về phòng chuẩn bị đồ và tiếp tục hành trình nha. Hello, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Vịt đây. Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Vịt Con Phiêu Lưu. Và sau một buổi sáng ăn thiệt là no nê và ngắm khung cảnh thiệt là đẹp. Nhưng mà bữa nay trời hơi sương mù nha. Nhưng không sao, bây giờ tụi mình đã có đủ năng lượng để bắt đầu cuộc hành trình mới rồi mọi người. Hôm nay thì trời mưa xong rồi có sương mù quá, cho nên là sẽ có những cái địa điểm mà mình sẽ không có đi được. Tại vì quay phim chụp hình này kia nó cũng sẽ không có lên hình đẹp á, cho nên là mình sẽ quyết định đi một chỗ khác cũng rất là nổi tiếng nhưng mà ít người biết. Bây giờ mọi người cùng mình theo chân để xem coi mình sẽ đi tới đâu nha mọi người. Good morning anh. Lên xe đi. Ok, đi lên thôi. Cái túi tím đâu? Ai da. Ok, trời ơi cái đít ướt nhẹp luôn. Từ túi tím trên xay cho để đấy. Hả? Vào dưới chân à? Đi thôi. Đi chăn trâu vậy? Em bé nó cười dễ thương ghê mọi người. Mấy đứa nhỏ này có chút ép mà tụi nó đi chăn trâu rồi đó. Trên đường đi thì mình gặp người ta đi chăn trâu á, cho nên là cũng gán dừng lại một xíu để quay tụi này nhìn thấy vui vui ha. Ở chỗ của mình á giờ cũng đâu có còn thấy mà người ta đi chăn trâu giống vậy đâu. Trời ơi, Vịt nói thiệt nha, nếu như mà mọi người có ý định muốn đi Hà Giang á, nếu như mà mọi người nào mà không say xe á thì book ô tô đi giùm Vịt một cái. Còn nếu như mà đi xe máy á thì cẩn thận nha, tại vì đường ở trên đây á nó cua nhiều lắm, rất là nhiều cua mà lâu lâu á trời nó sương mù á không có thấy đường, cho nên nó đi thì nó cũng nguy hiểm. Còn bữa nay á Vịt đi vô cái chỗ này á thì đường của nó cũng hơi sợ sợ. Nhưng mà tụi mình đi một hồi thì cũng đã tới nơi. Và mình đang có mặt tại suối Ngọc Long Bản Án nha mọi người. Suối Ngọc Long Bản Án thì ở Yên Minh, Hà Giang. Các bạn có thể thấy là ở đây có một dòng sông xanh ngọc. Và đây mọi người có thể thuê bè để đi
đi ở trên bè này để tụi mình đi vào trong xong rồi hỏi thuê bè và ăn cơm nha. Dạ. Dạ. Dạ, cảm ơn. Em thấy là em nhìn. Hôm nay em có đi học không? Không ạ? Có Hôm hả? nay về ông ngoại. Về ông ngoại á? Là nghỉ họp. Bên buổi hôm qua nó về rồi, hôm nay đi không kịp lên lớp nữa. Em tên gì? Tên gì ạ? Em là Liễu. Liễu ạ. Em bị ngại. Em ngại nhưng mà em gặp con thì vẫn cười mỉm mỉm nhé. Trước khi mình đi vô suối á, thì nhà bác mời mình uống một cốc trà cho ấm bụng. Người ở đây á, họ dễ thương lắm á mọi người. Với lại bé ở đây á, dễ thương quá trời luôn. Bé nó ngại sao á. Thôi uống xong tách trà rồi, bây giờ thì mình cũng chuẩn bị đi vào trong nha. Ở bên đây nhìn qua bên cái hướng bên kia chắc là tụi mình sẽ đi sang ở bên kia kìa mọi người. Đấy, bên đấy mọi người tập trung đông lắm. Đi ra ngoài sau này. Ra tới cái khúc ngoài sau này á, thì mọi người có thể thấy là người ta để bè, rất là nhiều bè ở ngoài đây luôn. Còn nước sông á, thì nó rất là xanh. Bây giờ thì Vịt sẽ đi thử ra cái đầu đằng kia để đứng xem thử nha. Dạ. Wow, đây tới khúc này là bắt đầu thấy đẹp rồi đúng không? Nước á, thì xanh, còn ở trên mặt nước á, thì có mấy cái bè á mọi người. Nhìn giống như là mấy cái phim kiếm hiệp hồi xưa vậy á. Nhưng mà thấy sai một cái. Tại vì mọi người thấy cái dây không? Nhìn nó hơi mất thẩm mỹ một chút xíu. Nhưng mà nhìn tổng thể á, thì nó vẫn đẹp nha. Thì mình chỉ ra đây á, kiểu giả bộ đứng chiêu chút xíu để có hình đẹp thôi vậy đó. Nhưng mà ở đây thì cũng không phải là cái chỗ trung tâm nhất ở đây đâu. Tại vì mình chỉ ra đây mình làm màu thôi. Chút xíu nữa mình sẽ vòng vô lại, mình phải đi bè qua bên cái bờ bên kia nữa. Ôi, rồi sao bây giờ hết? Rửa nước à? Nó cứng rồi. Mình vừa bị cái con gì nó ở trên cây. Con gì ở trên cây ấy, nó cắn á, hình như là cái con bọ xít này nè mọi người. Trời ơi, nó cắn một phát đau điếng như là bị điện giật vậy đó. Xong rồi cái là nó rát dữ lắm luôn. Vừa rát mà vừa nóng nữa. Cái con này nó ngụy trang ở trên cây với cái màu nó y chang luôn, nhìn không có thấy. Lúc nãy cái cây này nè mình chạm vào một phát xong đau quá mọi người ơi. Tay hết cả tay. Chị cầm lái thuyền. Mọi người thấy cái dãy nhà ở bên kia không? Thì bây giờ tụi mình đang đi qua bên phía bên đó. Thì ở đây á, người ta chèo bè, một là chèo bằng cái cây tre, còn hai á, là người ta sẽ sử dụng cái dây hồi nãy giống như chị nãy làm á để chèo. Nhưng mà mình nghĩ cái dây đó là người ta làm để cho là chèo nó đỡ mệt hơn á mọi người. Tê hết cả tay, vừa tê vừa đau ấy. Tu cà na không để ý để cho nó chích trong phát rồi giờ ngồi la làng. Rồi trên đây coi chị chèo xuồng ở bên cái chỗ của mình á, thì người ta chèo bằng cái cây dầm. Còn ở đây á, chị chèo có một cây tre nó ốm như ốm nhách mà chèo hay ghê ha. Đó, bây giờ là chuẩn bị tới cái khúc là chui qua cái sợi dây này. Chui qua, xong rồi chuẩn bị vô tới bờ. Đi vào nha mọi người. Từ từ. Xong rồi chị sẽ nắm cái thuyền này rồi kéo cái thuyền vô. Kéo qua. Sắp tới rồi mọi người ơi. Không tắm rồi em. Nước sông đẹp này, không tắm à? Không mình. Ở đây đường này bên đây.
Điện thoại lúc nãy Ngọc cầm đúng không? Ở chỗ bên phía bên này á, thì là cái chỗ nghỉ ngơi với cái chỗ người ta làm cơm trưa á mọi người. Bây giờ thì chị đang làm cơm trưa để cho mọi người ăn. Cô đang nấu món gì cô? Thịt gà xào á. Dạ. Dạ, vậy đây tiếp khách nè. Khách cứ tới sùm mà đi ngủ là sao? Hả? Nhân viên này là chắc là bị trừ lương nè. Thôi không giỡn, không chọc, xin lỗi. Thuyền nào nó cũng ướt hết á. Được chọn thuyền rồi. Có miếng ván hả? Có miếng ván thì lại không đẹp nha. Cái màu xanh xanh này đi. Cái này Đi xuống luôn. Ok. 15 phút nữa mới có cơm mọi người, cho nên là mình sẽ đi thuyền, đi chiêu chiêu trước. Các chú đang nấu. Cái chú ở đây nói á, thì cái chỗ này á, nếu như mà mọi ngày bình thường không có mưa bão lũ gì á thì nước nó sẽ xanh như thế này. Còn nếu như mà có lũ á mọi người thì nước của nó sẽ trở nên màu vàng và đục hơn. Chiêu quá mọi người. Chiêu quá mọi người ơi. Quá là chiêu. Ngồi đây ok không? Trời ơi nó rát. Cái tay mình nó sưng chù dù luôn rồi nè. Nè nhìn cái ngón út bên này với nhìn cái ngón út bên này. Oh my god. Thôi bỏ qua cái khúc đau thương này đi ha. Bây giờ mình tới cái khúc tận hưởng cảnh đẹp rồi nè. Mấy bữa nay á, thì tạm lánh thành phố mấy hôm mà đi đâu cũng thấy đẹp hết trơn á. Mấy khi mà được như thế này đúng không? Để trả giá cho cái cuộc đi này á, thì tụi mình phải trả 100.000 cho một lượt đi. Giá này thì cũng khá hợp lý rồi ha. Người ta hay ví cái nơi này có một màu xanh giống như là tuyệt tình cốc. Nhưng mà phải đến tận đây thì mình mới thấy cái màu xanh lục bảo này á, nó lạ lắm mọi người ơi. Khi mà quay clip lên á, thì không thể nào mà diễn tả hết được đâu nha. Nhiều người hỏi á, là tại sao gọi là suối Ngọc Long. Có lẽ bởi vì vào những ngày nắng to, ánh mặt trời á, chiếu xuyên qua cái làn nước này, phản chiếu lên những cái vách đá á, tạo thành những cái tia sáng lấp lánh như là vảy rồng ẩn hiện với viên ngọc xanh. Ở bản án này á, thiên nhiên vẫn còn nguyên sơ lắm, chưa có bị du lịch hóa nhiều, cho nên là cái chất ngọc ấy vẫn còn rất chân thật và tinh khiết. Cách trung tâm thành phố Hà Giang khoảng 95 km theo hướng Tây Bắc, nằm ở xã Ngọc Long, huyện Yên Minh cũ. Suối bắt nguồn từ hang Thầm Lín, một hang động tự nhiên nằm sâu trong núi rừng Yên Minh. Tên đúng thường người dân địa phương hay gọi là hang Thẩm Liễn. Do tiếng Tày nè, một số nơi viết thành Thầm Lín nên là dễ bị lệch cách đọc. Thẩm trong tiếng Tày, tiếng Nùng thường thì liên quan tới hang động hoặc là vực sâu. Và khu vực Ngọc Long á, chủ yếu là nơi sinh sống của các đồng bào dân tộc Tày và Mông. Suối Bản Án á, thì từ lâu đã là nguồn sống, nơi cung cấp nước cho các canh tác và sinh hoạt của dân bản. Mọi người nhìn về phía trước kia nha, đó là hang Thẩm Liễn, nơi khởi nguồn của dòng suối Ngọc Long này. Trong tiếng địa phương, Thẩm Liễn mang ý nghĩa về một cái hang ẩn mình, bí ẩn. Hang này thì vẫn giữ nguyên vẻ hoang sơ nha, chưa có sự can thiệp của dịch vụ du lịch chuyên nghiệp. Người già trong bản hay kể rằng dòng nước len qua những cái tầng đá vôi nên mang màu xanh đặc trưng, được thanh lọc qua những cái tầng đá sâu nên mới có màu xanh kỳ ảo như vậy. Với người dân xã Ngọc Long á, thì dòng suối không chỉ là cảnh đẹp để chúng mình check in đâu, mà nó còn là dòng sữa mẹ, nuôi dưỡng cả một bản làng bình yên với vùng cao nguyên đá Yên Minh này suốt bao đời qua. Người ta thường đi bè tre vào gần cửa hang để check in, chứ không phải ai cũng được đi sâu bên trong hang vì trong hang khá tối và trơn. Nhìn thấy được không? Con cá đấy. Ở đây sâu lắm.
Nước trong veo luôn mọi người ơi. Wow, mọi người ở trong hang này, tập trung ở trong hang có người bơi luôn mọi người. Trời ơi, mọi người ơi, trời lạnh mà mấy chị ở đây bơi vui nè, muốn nhảy xuống không? Không. Ủa nãy chị tính nhảy chị đi đâu mất tiêu rồi? À qua dốc bên kia. Trời ơi, công nhận mấy anh chị nước ngoài á, chịu lạnh giỏi thiệt. Trời lạnh cống vậy á, mà anh chị nhảy xuống cái đợp tắm á, không biết lạnh là gì luôn. Mà quay cái khúc này á, nó cũng hơi tế nhị. Thôi mình chịu khó, mình coi như đây đi ha. Rồi Vịt ngồi ở đây, Vịt chia xíu rồi Vịt cũng đi ra lại à. Vậy là đi hết một vòng. Bây giờ tụi mình sẽ chuẩn bị ăn trưa. Đó bụng ở đằng kia hình như có mấy con vịt đúng không? Có thấy không? Không còn. Vịt á? Đâu? Đây. Ngồi trên bè. Ở dưới đây là một dòng sông xanh biếc. Ở ngoài sau có núi. Dạ. Mọi người ăn cơm trên bè này. Chiêu. Thôi ráng cảm nhận cảm giác chiêu để quên đi cảm giác đau. Sưng luôn rồi. Anh cái này đi cho nó đỡ ướt. Anh cái của mình đi đó là nó ngồi xuống nó bị ướt. He vừa xuống cặp tới bến là cơm nó cũng ra rồi, quá đã. Cái hai cái ghế đi được không? Khúc này là tụi mình muốn đổi qua cái thuyền bên đó để ăn cho nó đừng có ướt á mọi người. Nên bây giờ anh phải đem cái ghế đem qua bên kia để kê, nhưng mà nó không có vừa mọi người ơi. Đẩy mẹ cái kia ra luôn cho nó ngồi ăn trên thuyền mà. Vâng, thế qua đây đi. Chọn qua chọn lại cuối cùng qua bên cái thuyền kia cho nhanh. Mình đi qua là chị sẽ giữ cái dây cho mình qua cho mình đỡ bị ngã ha mọi người. Ồ, qua bên cái chiếc thuyền này á bự tổ chảng luôn. Từ từ nha. Em tự đẩy ra giữ là được, tự đẩy vào. Wow. Và đây là mâm cơm trưa của Vịt ngày hôm nay. Nó còn ở trong cái màn thực phẩm mọi người chưa có thấy ha. Mọi người bọc cái này lại để tránh cho côn trùng nó ấy á. Bây giờ thì tụi mình sẽ đi ra ngoài kia vừa ăn và vừa ngồi ngắm cảnh nha. Ở đây tụi mình có trứng chiên nè, rồi thịt heo nướng với lá mắc mật, rồi chả giò, rồi cá suối nè, rau luộc với lại cái thịt gà mà hồi nãy chị đã làm nữa. Yummy. Ủa, có đem bát cơm hay chưa? Quên bát cơm rồi. Quên bát cơm rồi. Không thì kéo này vào được. Không, chị kéo cái đầu vào. Đây đây. Sát đây là người ta đi. Đi lại lấy tiền này, lấy cái tay múc. Tí lại quên. Người phụ nữ đảm đang không? Trời ơi, tính ngồi đây ăn cơm mà mưa mọi người ơi. Đến chiều lúc thì quên bát, lúc thì mưa. Quên bát rồi lại mưa. Ngày hôm nay là không ông chờ ông cho ăn ngoài đây rồi cô ạ. Thế là lại quay vào. Người ta hay nói là sét đánh là tránh bữa ăn, nhưng mà trời hôm nay chỉ có mưa thôi, không có sét cho nên là vẫn ăn được nha mọi người. Mình ăn trước miếng gà cho mọi người. Gà này là gà kho với nghệ nữa. Có nghệ đó vàng vàng. Vừa ăn hơn hôm qua. Hôm qua làm gà mặn quá nha. Hôm qua kiểu mặn hơn hôm nay. Mình ăn miếng chả giò này. Nếu như mà các bạn có coi tập trước thì cũng biết là ngày hôm qua mình cũng ăn một cái mâm cơm giống như vậy, nhưng mà đánh giá nó không có cao lắm. Cũng được, nhưng mà cái chả giò này chiên nó không có còn giòn nữa. Chiên để sẵn hay sao á. Mình ăn thử miếng thịt heo nướng nha mọi người. Ăn thử, ăn trước, không chấm. Thịt heo nướng này á, thì người ta nướng với lại cái lá mắc mật đó mọi người. Thì người ta để vô cho tăng thêm cái hương vị á. Nướng mặn, thơm mùi cá, thơm mùi lá, nhầm. Thơm cái mùi lá lắm mọi người.
Mình ngồi đây mình review mà mọi người sắp kéo bè tới nơi rồi. Oh my god. Bé này tay cụp xuống nhìn nhìn ngố chưa tê. Nhưng mà cá suối xịn này lấy luôn. Cá suối à? Bình thường em cũng không biết ăn cá lắm thì em ăn thử một Thử đi, cá đây nó không có tanh đâu. Ừ. Cá suối đây. Nhưng mà cá này có xương nhiều không? Không, cá này ăn cả con nó xương giòn này. Ăn cả con luôn, ăn cả xương luôn hả? Không tanh ăn được. Cái này chiên là để một lúc rồi. Nó hơi hết giòn á. Ngồi trên thuyền ăn một tay. Đấy. Thế là hợp lý. Cái đằng kia này mưa thấy hạt to quá. Sợ cố lên lại mưa to xuống. Nhìn chỗ kia đang mưa to xuống nhưng mà không đến đây đang chỗ kia đang mưa nhiều. Em nhìn về em bé rồi kìa. Ở đây họ treo lúa, trang trí. Thêm một bà hắc bạch vô thường nữa. Trời ơi cái tiếng bả chua ghê vậy. Chuẩn bị ra rồi đấy. Đấy. Ra đây đấy. Đấy. Rồi xong. Rồi. Tiếp cận dần đấy. Đấy. Ê, sao cái giao diện ngầu mà đi hèn dữ. Đi kiểu bon ben lõn lẻn. Đang xấu hổ, nghe mà cứ từ từ tí nữa có quen. Đó vậy đó. Vậy mới chịu. Kiểu là mọi người ăn gì đấy cho tôi ăn với. Nhưng mà giọng chị hơi chua. Con chó đang ghen nữa, nhìn. Đây sang đây con. Sang đây. Vậy. Rồi. Ngon quá. Ngon lắm, được ăn chè bún là chất lượng luôn á. Nice. Con củ nó đứng nó ganh tị. Thôi từ từ rồi cũng tới lượt mình. Đi cho truyền cho. Lúc nãy hả em tính đi rồi nhưng mà trời mưa ấy. Trời mưa xong rồi lại đi vào. Thế định xin mấy miếng cho con cuốn. Để em lấy mấy cục thịt cho con cuốn. Em ở trong miền Nam ra đây hả? Dạ. Quá ha. Mà tự đi xe máy. Dạ không, em đi ô tô ạ. Đi ô tô à? Dạ. Đi xe máy không đi được đâu, sợ lắm. Let me touch you. You're so cute. Em bé. Đâu rồi, còn một con nữa đâu rồi? Dầu này nó. Ăn đi. Rồi. Ok. Vậy là xong bữa trưa. Giá tiền cho bữa trưa ngày hôm nay của mình á, thì là 400.000 cho một mâm cơm như vậy. Bây giờ ăn trưa xong rồi thì bây giờ mình sẽ đi bè đi lại cái chỗ hồi nãy nha. À hồi nãy mọi người có thấy cái chỗ mà cái khúc mấy cái cây chiêu chiêu ở trên đầu không? Thì cái này á hồi xưa là người ta làm một cái cầu á mọi người, một cái cầu nguyên dạng luôn. Nhưng mà sau cái hồi mà đợt lũ năm 2025 á, cái đợt đó thì lũ nó cũng lớn lắm cho nên là nó thổi bay cái cầu này luôn. Cho nên bây giờ nhìn nó hoang tàn, nó hoang sơ mà nhìn cái cầu á bây giờ không còn cái gì luôn mọi người. Giờ sắp đi rồi mà còn lưu luyến cái chỗ này quá à. Thôi giờ cho mọi người xem hình ảnh cuối cùng nha. Rồi tụi mình sẽ tạm biệt chỗ này. Mấy anh ngồi đấy câu cá kìa. Chiêu nha. Ngồi ở đây mà câu cá chiêu phết. Vâng ạ. Ok. Ok, tiếp
của tụi mình sẽ về Du Già. Từ cái chỗ này á mà đi về Du Già á là khoảng chừng 30 km lận. Với lại bây giờ trời nó cũng mưa á mọi người, cho nên là bây giờ tụi mình cũng sẽ tranh thủ để đi xuống đó. Sương mù mù mịt luôn. Sao vậy? Đổi chỗ nằm à? Ngoài trời trắng xóa không thấy được gì hết. Vậy đây tới nơi rồi. Đi bên đó. Hello. Ơi. Lúc vào đâu rồi? Hello em. Mấy em nhỏ xíu. Úi dồi, tự nhiên mới vừa tới cái chỗ này đâu ra mà mấy đứa nhỏ đó đứng nó quay quần ở đây nè mọi người. Nhưng mà mình không có biết trước cho nên là mình không có mua bánh nhiều theo. Còn có bánh á. Nếu đủ không? Bao nhiêu đứa? Đông đấy. 1, 2, 3, Có bánh gạo á, ăn bánh gạo không? Tại vì ở trong túi khó lấy. Ở trên này á mình thấy là toàn là đi đường núi rừng không mà, thấy đồ tạp hóa này kia nó cũng ít á, cho nên nếu như mà mọi người có tới đây á thì nhớ mang nhiều đồ ăn lên nha, để cho mấy đứa nhỏ. Không đủ thì cho sữa đi, còn sữa thì 2 hộp thôi. Ở ngoài có 2 sữa, người có người không. Đây. Cà một cái. Lấy 3 cái luôn ạ. Đây cho em. Rồi. Rồi ok. Còn gì nữa không? Để con ăn không, con xé ra cho. Xé rồi. Thôi. Nhà mấy đứa đâu á? Ở trong đây luôn ạ. Bé này nó chỉ nhà của mấy đứa đằng phía bên ngoài sau bên kia mọi người. Chắc là ở đây á, mọi người ta ở homestay á, xong rồi người ta đợi cho mấy đứa nhỏ đồ ăn nè, cho nên là mấy đứa này nó biết á. Hồi nãy sữa mình bỏ trong vali á, cho nên mình không có cho mấy đứa. Bây giờ mình đi ra ngoài coi mấy đứa nó còn đó không nữa. Mấy đứa đi đâu thế? Chắc về nhà rồi. Hồi nãy nó nói nhà nó ngồi sau đây gì không? Sau đây đang có gì đâu ta? Thì ở dưới, có mấy cái nhà ở dưới nữa. À, nghe tiếng của mình. Eo. Eo. Dốc. Được không vậy? Có ai không vậy? Không. Không, cái này là khách sạn rồi, chắc nó về nhà nó vướng á. Đó. Sao mà mấy con nít mà đi xa vậy trời? Giống mình hồi đó thôi. Không, nhưng mà mấy bé nó có tí xíu à. Sáng ra coi thử còn gì cho bé. Sáng chắc cũng đi ra đi chơi chứ. Tối đi về rồi. Vừa nãy quên kêu đợi ha. Thế giờ sáng gặp đưa chứ biết bao giờ. Hồi nãy mình quên kêu mấy bé nó đợi rồi. Tại vì sữa mình cất ở trong vali á. Xong rồi một đống đồ kéo ra kéo vào nó phiền phức lắm. Không thấy. Thấy là lại đi cần. Tại đây không? Chắc nó. Nè, kim vô. Hả? Kim vô. Yes. Đi ăn tối với mọi người. Nước đẹp hả? Mới vô bàn ngồi mà người ta bưng cho mình một cái tô canh đó, mà canh rau gì mà cũng không biết luôn.
thấy nó cũng là lạ mọi người. Và tối hôm nay thì tụi mình lại có thêm một cái mẹt đồ ăn, đồ nướng siêu to khổng lồ nữa mọi người ơi. Ở đây họ có thịt heo nướng nè, với lại thịt gà nướng, còn lại là rau luộc nè, bắp luộc, với lại cái gì, có trứng chiên nữa mọi người. Nước chấm thì họ có muối tiêu chanh á, với lại nước mắm mặn. Trời ơi, ăn cái món đồ nướng là phải nhớ liền tới cái tương ớt Hà Giang mọi người ơi. Nhưng mà cái chỗ này nó không có, nhớ tương ớt Hà Giang quá đi. Ê, nó nghe nói bà một ngày á, mà cho mấy bà coi đi ăn quá là nhiều lần là tôi cũng thấy tôi cũng bị ngại rồi đó, cho nên là tôi cũng gán tôi nhanh cái clip này nha, cho mấy bà coi cho nó đỡ chán nha, chứ giờ tôi cũng là tiếng quá trời rồi, mọi người thông cảm nha. Mọi người buổi tối ở đây đốt lửa chạy vui quá vậy, vui lắm luôn á. Nè, nếu mà đi đông đốt lửa chạy vui lắm á mọi người. Ra đây quay dạo. Vậy là cũng đã hết một ngày ở Hà Giang nữa rồi. Bây giờ thì tụi mình sẽ đi ngủ và ngày mai cũng là ngày cuối cùng rồi mọi người ơi. Trải qua một ngày dài mệt mỏi thì sáng nay tụi mình quyết định ăn sáng và ngồi chill ngay tại trong phòng luôn. Wow, chào buổi sáng mọi người. Ngồi đây ăn mì xong rồi nhìn cảnh từ homestay nhìn ra. Hôm nay trời sương mù nữa rồi. Lúc nãy mình ngồi đây đẹp lắm. Nhưng mà bây giờ sương mù nó đi xuống nữa rồi, không biết sao đây. Nhưng mà sương mù tan hả, nhìn lên cũng chill phết. Nhìn chỗ cảnh nè, nhà của mấy em hôm qua chắc là ở đây đúng không? Chắc là ở đây á. Xong rồi đi theo cái con đường này là lên cái chỗ homestay của mình nè. Lúc tối mình đi kiếm không có, rồi tí nữa đây không biết có không. Một ly mì nóng ăn là gần hết rồi, ngồi ngắm view, gà kêu đồ thứ. Nhưng mà may thay thì tụi mình lại có duyên gặp mấy em nhỏ một lần nữa. Mình thấy mấy đứa nhỏ ngoài này các bạn, mấy đứa nó đi chơi này. Hello. Con ăn bánh nữa không? Con ăn bánh được không? Con lấy bánh cho ăn nha. Đây đi xuống đường ta. Dạ. Đứng đó đi. Đứng đó đi, con đi xuống đường này. Con đi xuống đường này. Mấy bạn đâu? Con còn ít bánh à? Nhảy xuống luôn. Ây da. Sữa này, con đứa một hộp. Cầm đi. Cầm. Rồi. Bánh này nữa nè. Bạn không thấy bạn con đâu? Có mấy bạn nữa mà đâu rồi? Mắm. Đây. Ăn đi, cô cầm cho. Bỏ cái này vô túi nè. Bỏ cái này vô túi. Ở đây nè. Ở đây. Nhảy xuống. Lúc nãy vừa nhảy xuống. Hồi nãy thấy mấy đứa nhỏ nữa nhưng mà nó đi ra ngoài trước rồi hay sao ấy. Nhảy xuống. Thôi để dành đi. Để dành đi về nhà cái mà cho ăn. Tay dơ đó con. Đi ra ngoài trước hình như có mấy đứa nữa. Đi, cô đi ra ngoài trước. Lúc nãy mình thấy mấy đứa nhỏ mà nó đi qua đây, nó đi với mẹ hay sao á. 1, 2, 3, 4. Ăn bánh không? Con ăn bánh không? Ăn bánh lên đây nè. Đây có cho bánh. Nhà con trên đấy hả? Ở ngoài kia hả? Ngày hôm qua cô gặp con rồi đúng không? Hôm qua cô đi tìm con cho con bánh thêm mà không thấy. Chia ra ăn nhá, cô còn có mấy cái thôi. Để cô phải từ từ.
Đây, cái này nè. Hết đây, này hết rồi. Còn là nãy cho mấy em kia hôm nay cô đi không có đem bánh nhiều. Hãy chia ra người một cái. Xé ra đi, xé ra chia đi chứ cô không có đủ. Tao cái này còn mấy cái, cho bạn một cái đi, xé cái này ra, chia. Cái này hết rồi. Ăn không? Ăn liền không? Cô xé ra cho. Còn sữa kìa. Rớt ông Phú rồi. Sao người có người không vậy trời? Ở đây có chỗ nào bán bánh không? Ở đây có chỗ nào bán bánh không? Cô mua cho. Không biết hả? Không biết hả? Đây. Cầm đi. Bây giờ cô còn có bao nhiêu đó thôi. Hôm nay không biết. Ăn ngon không con? Ăn đi. Kiếm chỗ nào bán bánh thôi cho nó nữa ha. Nhưng mà ở đây không biết chỗ nào bán bánh. Ok, bye bye tụi con. Bye bye. Người có người không kỳ quá à. Ở đây không biết chỗ nào bán bánh mọi người. Không biết luôn á. Tại vì hôm qua đi lên đây mình cũng không có biết được ở đây nhiều trẻ con, cho nên mình mua ít bánh ấy, mình đem bánh theo mình ăn, mình còn ít á. Tự nhiên thấy buồn sao. Chia không đều, đứa có đứa không thấy buồn quá. Để coi hai đứa nhỏ làm cái gì. Lấy khăn lau cho em, có khăn không? Đem khăn giấy lên lau cho em đi. Đeo tay cho bé rồi. Cô lau cho anh nữa. Thấy khăn giấy ướt rồi. Tay đang bận cầm. Cô đi lên nhé con. Cô đi lên nha. Sau khi ăn uống no nê thì bây giờ tụi mình đi chơi tiếp. Bây giờ tụi mình đi qua thác Du Già. Thác Du Già ở gần cái chỗ mình ở luôn, sát bên luôn mọi người. Wow, ra ngoài đây cảnh này đẹp nha, nhìn đẹp nha. Bữa nay trời nắng đẹp nè. Ngày hôm qua sương mù quá. Hello anh. Ê, có mèo gửi, có mèo. Trời bà này sao trên đây mèo mà giọng chua dữ. Mẹ đâu? Mẹ đâu? Mẹ đâu sao ngồi phơi nắng, sáng ngồi phơi nắng rồi. Nhân không? Mẹ góc này chưa nữa. Em ơi. Em này không sợ người nè. Em này nhỏ không sợ người. Góc này chiêu chụp hình nè. Sáng đẹp. Bữa nay trời nắng đẹp nè. Một tấm 50.000. Chụp nửa người thôi. Ok rồi đó. Chỗ nào cũng đẹp hết trơn, ở đây chỗ nào cũng đẹp hết á. Ở đây là ở xung quanh toàn là núi thôi. Góc nào cũng chụp lên đẹp hết trơn á. Lúc sáng mình ngồi ngoài đó mình thấy sương mù, tưởng hôm nay là trời nó sẽ có sương mù nữa, nhưng mà không, hôm nay trời mặt trời lên là mọi người thấy không? Ấm. Ôi. No. Tí nữa con ong nó chích mình nè. Con ong nó đậu ngay cái tay rồi. Trong kia mở nhạc to quá mọi người. Bây giờ trong lúc mình đợi anh Hưng đi chung thì mình sẽ đi dạo ngoài này. Nắng chiếu thiệt là ấm. Sáng ở đây nha, như kiểu chiêu đúng chiêu luôn. Vừa có tiếng gà này, tiếng chim này, xong rồi vừa có cảnh này.
Sáng mở mắt ra là sương bay mờ mờ, xong rồi trưa tí bây giờ nắng nó chiếu vào ấm. Chiêu rồi có trẻ con nữa, trời ơi đúng chiêu luôn. Đi qua cái hướng này nhìn cái chỗ này nó chiêu dữ vậy trời. Chiêu he. Bướm bay tùm lum nè. Cái hộp cổng nữa. Hồi nãy cái đường này mấy đứa nhỏ nó đi, mình đi xuống tay mình coi thử đi. Cái đường đi lên nè. Ở đây nhà dân người ta ở mọi người. Nhà này đông trẻ con nè. Còn có đồ trẻ con. Ngọc nếu như mà cho Ngọc ở trên đây cả đời Ngọc ở không? Lâu lâu lên chiêu chiêu thôi. Ở đây cả đời chắc chắn chết luôn á. Lâu lâu đổi gió, đổi không khí lên đây chiêu chiêu xong rồi kiểu không, lên đây không làm việc được. Lên đây là phải chiêu. Lên đây là phải chiêu chứ không phải là lên đây vừa chiêu vừa làm việc. Đúng rồi, mình ở thành phố mình cày đi xong rồi cái mình mệt quá, mình stress quá, mình lên đây mình nghỉ ngơi, mình chiêu chiêu, mình xả stress được các thứ. Anh Hương ra kìa. Đi thôi, đi thôi, đi thôi, đi thôi. Ây da. Go, go, go. Ây da. Vậy là loay hoay thì cũng hết một buổi sáng của tụi mình rồi. Bây giờ tụi mình chuẩn bị lên đường đi đến địa điểm tiếp theo. Trở lại với cuộc hành trình của Vịt thì sau khi mà rời Du Già thì tụi mình có ghé ngang qua một cái khu chợ của dân bản địa ở vùng cao. Trong khi đó thì Vịt cũng có tranh thủ làm việc một chút xíu. Nhưng mà khoan đã, hình như cái gì đó sai sai ở đây đúng không? Đó là cách của em tôi chống say xe đó mọi người. Cách duy nhất là ngủ và ngủ. Đi đường thì tầm một chút xíu rồi đã đến nơi rồi. Thì bây giờ mời mọi người cùng đi tìm hiểu và tham quan chợ phiên Du Già này cùng với Vịt nha. Ở đây là chợ phiên nha mọi người. Chợ phiên Hà Giang. Ở đây là Du Già, chợ phiên Du Già trung tâm rồi. Ở đây họ bán mấy đồ linh tinh nhưng mà họ bày đây. Này là bánh gì ạ chị? Bánh rán ướp đường. Bánh rán ướp đường ạ? Cái này là cái gì ạ chị? Cái này bánh dày. Bánh dày. Bánh dày em. Còn cái này cũng bánh dày ạ? Cái này cũng bánh dày. Bánh dày là bánh gấp. Bánh dày, bánh gấp. Cho em một cái này, một cái này với một bịch này. Để cái lâu được không? Để lâu được mà chị. Dạ, để cái này luôn. Bởi dạ. vì nó mềm. Còn cái trong túi này là cái gì vậy chị? Cái này là bánh chuối ạ. Bánh chuối à? Đấy cho em một cái đó luôn. Chị lấy mấy cái này ạ? Cho em một cái này. Ở đây bán bánh tráng ướp đường, xong bánh dày, rồi bánh chuối. Còn cái này là bánh gì? Bánh kẹp à? Đây cũng là bánh dày. Bánh dày. Chị lấy một cái này nữa. Vâng ạ. Em cắt đôi đây cho nhé. Cái này bánh chuối khô ấy, mình lấy ra mình phơi xong mình nó chín màu. Của em hết bao tiền vậy chị? 25.000. Em cảm ơn. Đi vào cái. Ở bên đây cô bán gì? Cô bán mấy cái sọc mọc. Qua đây nhìn thác được à? Nước trong veo luôn. Đấy. Nước trong xanh veo luôn. Nói gì vậy trời, nói khùng nói điên gì vậy trời. Chợ mà đi ngang có thác suối nè. Cái này nó to hơn cái hồi nãy đẹp nha. Bánh tráng ướp đường ăn thử đi mọi người. Ăn cái vị giống bánh cam á. Nhưng mà cái bột này nó khác. Bột ngon hả? Không phải giống bánh cam á, nhưng mà cái vỏ này nó khác, nó cái vỏ mềm. Còn bánh cam là cái vỏ dày. Ở trong nó cũng có nhân đậu xanh nè mọi người. Thấy không? Ngon á. Bên đây là trường hay sao á? Không. Pool party. Công viên nước. Wow, công viên. Công viên nước, ở đây có công viên nước hồ bơi. Theo ăn bánh dày. Cái vị nó vừa lạ vừa quen á, Ngọc cắn thử coi có nhớ ra giống bánh gì không? Cái vỏ ở ngoài. Cái vỏ thì giống bánh su xê á, lỡ chiên lắm nhỉ. Không phải bánh su xê đâu. Cái bột á thì nó dẻo dẻo. Cái vỏ ở ngoài chiên lên, cái vỏ ở ngoài chiên lên nó giòn giòn mà ăn giống bánh gì quen lắm mà không nhớ ra được. Cái vỏ này nó giòn giòn như cái vỏ bột chuối chiên á, đúng không? Nhưng mà ở trong nó làm bánh dày
bột nó dẻo dẻo. Ở trong nó có nhân này mọi người. Thử có nhân gì? Nhân đậu gì á, không phải đậu xanh đâu, nhân đậu nành hay sao á, phải không? Tiếp theo bánh chuối. Bánh chuối. Tức là chị nói là phơi khô á. Cái này phơi khô à? Chuối người ta ép phơi khô á. Dính tay rồi. Cái này ăn sao trời? Xin lỗi nha, cái này dính ăn hơi dơ. Nhưng mà ăn thử nha mọi người. Bánh chuối này thơm mùi của lá chuối nè. Nhưng mà cảm nhận cái mùi chuối nó hơi ít nha mọi người. Và ăn vào thấy nó bột. Ăn thử nữa. Nó dẻo nhưng mà ăn vào kiểu cảm nhận nó bột nó bị nhiều hơn chuối á. Cái chuối này là chuối không? Giống như là chín lắm rồi. Không phải không? Biết giống gì không? Giống ở nhà nấu chuối, nấu mấy cái chuối nhỏ nhỏ mà nấu lên á. Cái đó là chuối gì đây? Mình không phải là chuyên đi chợ nên mình cũng không nhớ nói chuối gì, nhưng mà cái này dính tay quá à. Cái này là bánh kẹp, bánh dày à? Bánh dày phiên bản khác, phiên bản không chiên. Có màu là nhìn hấp dẫn hề. Măm. Nó hấp lắm giờ. Ở trong nó có nhân đó mọi người. Ở trong nó cũng nhân đậu á, nhân đậu nành hay sao á, xong rồi người ta ướp với đường, cảm nhận đường nhiều. Ở trong nhân nó ngọt. Không, nó ướp nhiều đường quá. Đi tiếp nha. Xe đứng sát đi. Đây, lúc nãy anh Hương vừa chỉ vào đây mua đồ về cho mẹ mặc. Mắc mấy rồi em trời. Rồi họ bán lộn luôn rồi. Ui, ở đây họ cũng bán như chợ ở dưới quê mình đó mọi người. Xong rồi có bày thịt heo rồi các thứ này. Xong đồ họ bán, họ bày ra cho mọi người thấy. Thôi buổi sáng đi dạo ở đây thôi nha. Chút xíu nữa mình sẽ đi một nơi khác nữa. Ok, buổi sáng thì tụi mình sương bao nhiêu đó thôi ha. Rồi bây giờ thì tụi mình sẽ đi ăn trưa và sẽ đi đến một cái địa điểm tiếp theo rất là đẹp. Giữa những dãy núi trùng điệp của Hà Giang, có một nơi mà tiếng nước chảy còn lớn hơn cả tiếng xe cộ. Nơi mỗi buổi sáng bắt đầu bằng sương mù và mùi cỏ ướt sau đêm dài. Người ta gọi nơi đó là Du Già. Ẩn mình sau những con đường quanh co là một con thác nhỏ nằm giữa núi rừng xanh thẳm. Thác Du Già hiện ra như một khoảng lặng hiếm hoi giữa hành trình đầy gió bụi của Hà Giang. Thác nè. Mình phải qua bên kia ấy. Ê, nước đi vào trong đây là nước thấy nó xanh nè. Và mình đã tới thác nước Du Già. Lúc nãy nắng lên thấy nóng xong rồi đứng đây á, nước chảy thôi mát. Bơi. Có muốn lên đây không? Ở trên đây còn có một con thác nữa. Ở đây những người nước ngoài hay là những bạn tới đây hay nhảy xuống đây nè.
Sau ở đây mới có cái bảng nè. Nhảy cái thác hồi nãy của mình ở đây á. Xong họ nhảy từ đây xuống. Wow. Mình á, mình không dám nhảy đâu mọi người. Ngọc dám nhảy không? Không. Nhưng mà ở đây kiểu thiên nhiên xong nhảy xuống tắm thích nha. Dòng nước từ trên cao đổ xuống mặt đá phủ rêu xanh, trắng xóa dưới ánh nắng đầu ngày. Mặt suối trong veo đến mức có thể nhìn thấy từng viên đá nằm yên dưới đáy nước. Dù già không cố trở thành một địa điểm nổi tiếng, nơi này giống như là một cái trang sách cũ nằm lặng ở trên kệ, không quá nổi bật như hàng trăm câu chuyện ngoài kia. Nhưng ai từng mở ra đọc thử một lần thì thường sẽ nhớ rất lâu cảm giác mà nó để lại. Tắm ấy, Tây người ta thích cái kiểu mà tự nhiên ấy, mà thể đứng tắm mà rất là tự nhiên, nước sạch tự nhiên luôn mà. Một Tây thôi, Việt về có ít người tắm lắm, mùa hè. Mùa hè đi vào buổi chiều đến đây nắng nóng quá thì người ta tắm, như Tây tắm đông quá. Còn có nghĩa là đông ít còn Tây người ta chả tắm, để đông quá ra bẩn, đông người tắm quá chung thôi. Nhưng mà người Việt mình cũng ngại anh. Cha em quay được không anh? Em quay câu cá. Ôi, wow. Ở đây là cá này là cá gì anh? Không biết Không biết tên à? Cá suối. Người xuống nói nhìn thấy ấy. Đó, có nghĩa là nhá, ở trong này chú có cái mồi á thì lấy bằng cái con sâu ở dưới nước, xong bắt đầu đập nó ra một tí, thế là bổ cái dây ấy, xong rồi chú đang kiểu mồi thế, cá cắn thì chú cảm nhận được kéo lên, lúc nó chưa nhả ra thì nó nhảy vào đây thôi, chú lên hết đấy. Đấy, mồi run phải không? Cho nên là một bữa rồi, một mình là được một bữa đấy nhỉ. Mình làm được một bữa rồi. Ra thế là em quên để làm cái riêng. Khó này. Đấy, sang đường suối luôn. Ngọc đứng đấy đi Ngọc. Ôi. Vẫn còn, thì là vẫn còn. Nó sẽ ra đá bên trên chứ. Là ngon. Cái này là không có xương. Với con chạy là khen kia, chúng mua khen bên đấy đúng rồi. Cái nó ngờ đấy. Thấy không? Đấy, lại đi phía khác. Được, bắt được một con kia không? Được. Cái thay không? Tôi một ký được ngay. Mình cũng có thể câu mà. Anh không biết chứ em là 10 lần đi câu cá như một, không dính con nào. Đây đánh được cả. Ngọc ơi, bồng quá. Đi nha chú nha. Dạ, con đi nha chú. Người dân nó thật thà. Con cảm ơn ạ. Và đây cũng là nơi cuối cùng tụi mình đi ở Hà Giang rồi mấy bạn. Hết ngày hôm nay thì tụi mình sẽ quay trở về thành phố Hà Giang và đi về Hà Nội. Thì
khó khăn để nói lời chia tay với các bạn, nhưng mà cuộc vui nào thì nó cũng sẽ tàn thôi, đúng không mọi người? Nhưng tàn cuộc vui này rồi sẽ có những nhiều cuộc vui khác bắt đầu mở ra, cho nên là không có gì phải tiếc nuối hết. Và video này thì cũng sẽ kết thúc tại đây. Cảm ơn mọi người đã theo dõi kênh và xem hết được cuộc hành trình Hà Giang này của mình. Và nếu mọi người thích kênh của mình thì nhớ bấm nút like và đăng ký kênh để mình có động lực làm những video tiếp theo. Và nếu mọi người có những cái góp ý nào đó thì cứ việc comment ở dưới để mình có thể học hỏi thêm và nhận về những cái ý kiến tích cực từ mọi người nữa. Cảm ơn mọi người. Bye bye. Hẹn gặp lại mọi người trong cuộc hành trình tiếp theo nha. Bye bye mọi người. Và cũng đừng quên mua trâu gác bếp về làm quà nha mọi người. Bye.